Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Trùng sinh đến năm đi Đại học Bắc Kinh. Nhân lúc trong nhà không có ai, hành động đầu tiên của cô ấy là mở gạch đỏ, lấy ra một tấm khế ước mua nhà nhét vào túi. Đời trước, bố của cô ấy đột nhiên nhảy lầu tự tử. Cô ấy và mẹ kế sau khi xử lý hậu sự cho bố xong cũng bị bệnh. Không ngờ mẹ kế nhân cô ấy hắn bị bệnh đã lén cho người chị cùng bố khác mẹ. Thế chỗ làm việc của bố, theo quy định, không có đơn vị làm việc nào nhận thì phải về quê. Một ngày trước khi về quê, mẹ kế để lại một tờ giấy, lén đưa đứa em 5 tuổi đi, ngôi nhà cũng bị mẹ kế bán. Cứ như vậy, cô ấy chỉ có một mình, cùng với 10 tệ trong túi về quê. Sau đó em trai của cô ấy bị hại chết, cô ấy cũng bị người mình tin tưởng tính kế, gả cho một tên bạo hành gia đình, con gái sinh ra cũng bị đánh chết. Sau đó cô ấy bị mẹ chồng đuổi ra khỏi nhà, cuối cùng lưu lạc trên đường phố mà chết. Hà Tư Vi Thu lại suy nghĩ, cô ấy phải nhanh lên trước khi mẹ kế quay lại, xử lý việc ngôi nhà cho xong. Nhà không cần quá lớn, vị trí yên tĩnh là được rồi. Đồng chí, anh muốn thuê nhà à? Tôi đang định đi ra ngoài để dán quảng cáo. Anh xem có trùng hợp không? Đúng lúc cô muốn thuê nhà họ Hà ở cuối cùng của nhà tập thể. Nếu như anh muốn tìm một nơi yên tĩnh, nhà tập thể đúng là chỉ có nhà họ thích hợp. Đồng chí này hay là đi xem thử đi, có lẽ nó sẽ phù hợp với mắt của anh. Hà Tư Vi trùng sinh trễ lại quá muộn, chuyện công việc về quê đều không thể thay đổi được. Nhưng chuyện ngôi nhà vẫn còn kịp. Tôi rất hài lòng về căn nhà, tôi dự định thuê dài hạn. Nếu cô cho thuê ngắn hạn thì sợ là không thích hợp. Cho thuê dài hạn, chỉ là không biết anh thuê bao nhiêu năm, có thể thuê 10 năm không? Vài ngày nữa tôi phải về quê, còn không biết khi nào quay lại. Mẹ kế tôi lại phải đưa em trai về quê, cho thuê dài hạn nhiều hơn, cũng làm cho cuộc sống của chúng tôi dễ dàng hơn một chút. Bốn phía rất yên tĩnh, Hà Tư Vi chỉ cảm thấy tim mình đập loạn. Sợ đối phương phát hiện ra cô ấy đang nói dối, cô ấy cũng chột dạ. Nếu như mẹ kế trở về lúc này, nhà muốn cho thuê sẽ xảy ra rất nhiều thay đổi. 10 năm cũng được, tiền thuê bao nhiêu? Tôi không có nhiều tiền mặt như vậy, có thể đưa cho cô một phần trước, còn lại sau này đưa đến tiền mặt hay ngân phiếu đều được. Tiền thuê nhà mỗi tháng 5 tệ, một năm là 60 đồng, bởi vì anh thuê lâu, tôi tính cho anh 50, 10 năm là 500 tệ. Anh xem có được không? Được rồi, vậy ngày mai, đến tôi có thể viết hợp đồng ngay bây giờ. Anh mang theo bao nhiêu tiền? Anh chỉ cần đưa tiền cọc cho tôi trước là được. Còn lại ngày mai mang đến cho tôi là được, hoặc anh cho tôi biết địa chỉ, tôi đến chỗ anh lấy cũng được. Bây giờ là 11 giờ 10 phút. Tôi phải về quân đội lúc 11 giờ rưỡi, vẫn còn kịp. Hà Tư Vi quay người đi vào nhà, ngày mai mẹ kế sẽ đưa người thuê nhà đến. Nhưng sự thật là bán, có thể biết kiếp trước, trở về thành phố hỏi thăm mới biết. Mẹ kế năm đó lấy tiền bán nhà để tái hôn. Một năm sau khi cưới người khác sinh ra một cặp song sinh, em trai cùng bố khác mẹ của cô ấy, sau đó cũng bị cặp song sinh rớt chết. Đời này cô ấy nhất định phải ngăn cản. Bên trên tôi đã ký tên xong rồi, anh xem không có vấn đề gì thì ký tên đi. Nội dung hợp đồng đơn giản, chỉ có vài câu nhưng nói rất rõ ràng. Tư Vi, gan em cũng lớn thật. Thầy cúng hôm nay làm lễ thất đầu, ngươi lại ở nhà lén đem nhà cho thuê. Sau này mẹ ở đâu? Cũng may là tôi đến xem, nếu không sẽ xảy ra chuyện lớn. Kiếp trước chính là người cô ấy tin tưởng nhất, khuôn mặt dường như đầy sự quan tâm này, nói một câu muốn tốt cho em, cuối cùng lại vì tính kế gã cô ấy cho con trai kế toán, hại cô ấy ngày nào cũng bị bạo hành gia đình. Chị Phượng Cầm cho thuê nhà có thể xảy ra chuyện gì lớn, hơn nữa đây cũng không phải là lén cho thuê, tôi quang minh chính đại cho thuê. Mẹ kế của tôi muốn đưa em trai về quê, tôi cho thuê nhà, cũng là để có thể có nhiều tiền hơn. Đồng chí Thẩm, anh xem ngày mai khi nào tôi tiện đến chỗ anh lấy tiền. Tư Vi, em điên rồi, ngươi thật sự muốn đem nhà cho thuê? Em đã hỏi dì Lâm chưa? Nếu thực sự muốn cho thuê, cũng phải đợi mẹ kế của em trở về rồi mới quyết định. Làm sao em có thể tự quyết định chứ? Tôi cũng đã nói chuyện với mẹ kế chuyện cho thuê nhà rồi. Cả hai đều tìm cách. Mấy ngày nay sẽ cho thuê nhà. Chị Phượng Cầm không tin. Có thể đợi mẹ kế của tôi về hỏi bà ấy đây là khế ước mua nhà. Sau khi bố tôi mất đã đưa khế ước cho tôi. Ngôi nhà này tôi làm chủ. Đồng chí Thẩm, hợp đồng của chúng ta cũng đã ký. Anh sẽ không đổi ý chứ? Tư Vi, thầy ra đi đột ngột. Tại sao ông ấy lại đưa khế ước cho em trước? Mặc dù tôi không biết em và dì Lâm đã xảy ra chuyện gì, nhưng em đến cho thuê nhà. Tự ý làm chủ. Chị Phượng Cầm, bố em muốn làm gì không cần phải thương lượng với chị trước. Hơn nữa, tôi là con gái ruột của bố tôi. Ông ấy đưa đồ cho tôi không phải là chuyện bình thường sao? Sao lại gọi là trộm? Đồ có thể ăn bừa, nhưng nói thì không thể nói bừa. Lời này để người khác nghe được, nhìn tôi như thế nào chứ? Còn nữa chị chỉ là theo bố tôi làm việc. Bố tôi vẫn chưa đồng ý nhận chị làm học trò, cho nên bố tôi cũng không phải là thầy của chị. Tư Vi, em giận rồi à? Đúng, là vì tốt cho em, không muốn em bị mắc danh bỏ rơi mẹ kế và em trai. Mới ngăn cản em cũng nên biết vì chăm sóc. Sau khi biết em phải về quê, tôi bỏ việc lập tức xin về quê cùng em. Chỉ nghĩ là khi thầy đi rồi, em sống một mình ở nơi không quen thuộc, không ai chăm sóc. Nếu em không vui, sau này tôi sẽ không nói nhiều về chuyện của em nữa. Chị Phượng Cầm, nói đến chuyện về quê, tôi còn muốn tìm chị đây. Từ lúc bố tôi mất tôi vẫn luôn bệnh. Hôm qua mới nghe tin từ mẹ kế của tôi, chị cũng xin về quê. Chị Phượng Cầm, chị thật tốt bụng. Tôi cũng rất cảm ơn chị. Tư Vi, không cần cảm ơn tôi đã đi theo bố em được nửa năm rồi. Chăm sóc em cũng là nên làm.
Chị Phượng Cầm, chị đã hy sinh rất nhiều cho em. Tôi nợ chị một ân huệ lớn như vậy, tôi làm sao có thể trả cho chị đây? Chúng ta chỉ là hàng xóm, bình thường không tiếp xúc nhiều. Tôi rất hổ thẹn nhận ân tình này. Tôi sớm nghĩ hôm nay sẽ xử lý xong chuyện ngôi nhà. Đến ủy ban nói chuyện với lãnh đạo về chuyện của chị. Kiếp trước, Hà Tư Vi cổ thật là bởi vì cách làm của đằng Phượng Cầm. Thậm chí luôn cảm ơn cô ta vì điều đó. Hoàn toàn tin tưởng cô ta, cuối cùng mới hiểu được đằng Phượng Cầm theo cô ta về nông thôn chỉ là muốn tính kế lấy quyển sách do tổ tiên Hà gia truyền lại và muốn nhường lại vị trí công việc của cô ta cho em trai mà thôi. Chị Phượng Cầm, tôi nói không đúng sao? Tôi biết chị tốt bụng, nhưng chúng ta chỉ là hàng xóm. Bình thường không tiếp xúc nhiều, tôi thật sự không muốn chị hy sinh nhiều như vậy cho tôi. Đúng rồi, tôi và mẹ kế của tôi luôn sống rất hòa hợp. Cũng chưa từng xảy ra mâu thuẫn, những lời như thế này sau này đừng nói nữa. Tôi bị hiểu lầm thì không sao, nếu nói đến tai mẹ kế của tôi, bà ấy sẽ tức giận. Tư Vi, xin lỗi. Tôi hiểu lầm em rồi, tôi cứ tưởng chú Hà qua đời. Trong lòng em không vui, vậy nên những lời tôi nói em đừng nói giữ trong lòng. Chuyện hôm nay coi như tôi chưa từng đến. Cô chắc chắn có thể tự làm chủ chuyện cho thuê nhà không? Trên hợp đồng rõ ràng giấy trắng mực đen, bên sáu phạm phải bồi thường gấp 10 lần. Tôi cũng không thể lấy chuyện này ra đùa được. 4 giờ chiều, cô đến cổng quân khu thành Bắc. Tôi đợi cô ở đó. Đây là 300 tệ, 200 còn lại tôi sẽ đưa cho cô bằng ngân phiếu. Hẹn gặp lại lúc 4 giờ chiều. Hà Tư Vi đứng đây suy nghĩ, muốn cất 300 tệ này vào trong phòng. Vừa định quay gì thì thấy đứa em trai 5 tuổi chạy từ bên ngoài vào. Chị hai, mẹ muốn hoàn lại tiền thuê nhà cho đồng chí giải phóng quân. Chị phải giấu tiền đi. Hà Tư Vi còn chưa kịp phản ứng, đã bị em trai kéo ra ngoài. Đồng chí giải phóng quân, cậu không thể đi, nhà tôi đã sớm cho thuê từ lâu rồi. Cho thuê nhà 2 lần là lừa đảo. Tôi không thể nói dối cậu, tiền thuê nhà bao nhiêu, tôi sẽ lấy lại cho cậu. Dì Lâm, vừa nãy Tư Vi lấy khế ước nói là chú đã cho em ấy nhà. Em ấy có thể làm chủ, con khuyên em ấy nên quay về bàn bạc với dì, nhưng con khuyên không được, dì cũng không thể làm khó đồng chí quân giải phóng được, hay là như vậy, dì để anh ấy đi trước. Dì về nhà thương lượng với Tư Vi, xem có hiểu lầm gì không. Khế ước nằm trong tay nó, nhưng dì và chú con là vợ chồng hợp pháp. Tài sản của gia đình một nửa là của dì, căn nhà cũng có một nửa của dì, làm sao có thể một mình nó làm chủ được. Ngoài ra, nó mới 18 tuổi, vừa tốt nghiệp trung học, một số chuyện còn chưa hiểu. Lỡ bị lừa thì sao? Đồng chí này, đừng hiểu lầm. Tôi không nói cậu là kẻ lừa đảo. Con nhỏ đó từ nhỏ chỉ biết đọc sách. Những chuyện khác cũng không hiểu. Căn phòng này lúc trước tôi đã cho thuê rồi không cho nó biết trước. Hôm nay mới xảy ra chuyện như thế này. Bây giờ tôi đem tiền trả cho cậu. Cậu đừng chấp nhặt với con nít nhé. Tôi còn có việc, nhà có thuê hay không? Các người tự thương lượng rồi tới tìm tôi. Làm sao có thể được, tôi cũng không muốn cậu bị lừa. Nhà đã cho thuê rồi còn đem cho cậu thuê. Đây không phải là nói dối cậu sao? Di Lâm, có chuyện gì vậy? Đồng chí Thẩm, sao anh vẫn chưa đi? Không phải có chuyện sao? Cậu ấy không thể đi. Tư Vi, con trả lại tiền thuê nhà cho đồng chí này. Rồi hãy để cậu ấy đi. Di Lâm, nhà đã cho thuê rồi, hợp đồng cũng đã ký, không có lý nào lại không cho thuê. Con đem cho thuê cũng là vì nghĩ cho Tiểu Phong và dì. Nghe Tiểu Phong nói gì muốn đưa nó về quê, có dư giả một chút vẫn tốt hơn. Làm sao con bé này biết chuyện về quê? Vậy có phải nó cũng biết? Tư Vi, con là một đứa trẻ hiểu chuyện. Dì luôn biết. Chỉ là mấy ngày trước con bị bệnh, dì vẫn chưa nói với con. Nhà dì đã cho thuê rồi, đến cho thuê rồi. Đúng vậy, cho thuê rồi. Đã ký hợp đồng chưa? Chưa, ký rồi. Vậy hợp đồng ở nhà đúng không? Để con xem nội dung hợp đồng là gì? Là cho thuê nhà 1 năm. Vậy dễ, trả bên của dì đi. Bên dì 1 năm, tiền thuê tối đa cũng chỉ 60 tệ. Trả lại tiền thuê nhà cho bên kia 100 cũng được. Bên này con đã ký hợp đồng thuê 10 năm. Hơn nữa trên đó còn viết nếu 6 phạm hợp đồng, bồi thường gấp 10 lần tiền thuê nhà. 10 năm con cho thuê 500. Nếu hủy hợp đồng thì phải bồi thường tiền. Nếu hủy, chúng ta phải bồi thường 5.000 tệ. Đồng chí Thẩm, còn ngân phiếu 200 tệ buổi chiều tôi sẽ qua lấy. Anh mau đi đi. Khi viết hợp đồng, Hà Tư Vi để lại đường lui này. Căn nhà này bà ta bán bao nhiêu tiền, cô ấy không biết, nhưng tổng cộng không quá 5.000. Bà ta sớm đã đoán được kế của Lâm Gia Tú, cho nên chặn hết đường lui rồi. Trên mặt bà còn phải giả làm người mẹ tốt. Lâm Gia Tú trong lòng có hận không thể nôn. Chuyện này cũng là do dì không thương lượng với con làm thành như này. Buổi tối dì đi nói chuyện với bên kia. Chỉ là chuyện lớn như vậy, sau này nhớ thương lượng với dì trước nhé. Dì cũng sẽ giúp con ra quyết định. Vài ngày nữa con sẽ về quê, không thể dựa vào dì mãi. Đúng rồi dì Lâm, sau khi chị Thư Mai lên làm việc thay bố xong, ở bệnh viện làm công việc gì vậy? Chị Thư Mai của con không hiểu y học, sau khi theo dì gả đến đây, ảnh hưởng của bố con mới hiểu một ít thảo dược. Có thể làm gì ở bệnh viện được chứ? Được sắp xếp để làm việc trong phòng tài chính phụ tay chân. Đây cũng là do dì ép nó. Bố con đột nhiên ra đi, trong nhà không có tiền dư. Dì lấy tiền bố con cho Thư Mai, dùng để lo hậu sự cho bố con. Nghe người già nói làm đám tang, vay tiền không tốt cho người ta. Dì buộc Thư Mai phải nhận công việc của bố con, cho dù dùng số tiền đó để mua công việc của bố con. Dì biết người khác sẽ bàn luận gì thiên vị.
Muốn nói thì nói đi, dì cũng là một người mẹ. Không thể có lỗi với con gái. Con là một đứa trẻ hiểu chuyện. Dì biết con có thể hiểu. Đặc biệt là khi bố con đột nhiên nghĩ không thông mà mất. Bỏ lại chúng ta mẹ góa con côi. Dì Lâm, trong viện không có ai bàn luận về gì đều hiểu cả. Tư Vi hiểu chuyện, càng hiểu rõ, chú Hà mất rồi. Mọi người cũng phải bảo trọng, ngày còn lại vẫn phải sống. Tiểu Phong mới 5 tuổi, vẫn cần dì chăm sóc. Dì không sợ khổ, chỉ là khổ cho Tư Vi và Tiểu Phong. Tư Vi về quê có con chăm sóc, dì yên tâm đi. Tiểu Phong hiểu chuyện, tương lai lớn lên cũng sẽ hiếu thảo với dì. Hà Tư Vi không muốn nấu ăn, còn mấy ngày nữa là về quê, cô ấy còn phải chuẩn bị vài thứ nữa. Lúc này nghe thấy tiếng bước chân. Sao lại lén chạy về rồi? Không sợ mẹ em mắng em à? Mẹ em vừa nói, muốn để chú Lâm đi tìm nhà chú giải phóng quân để làm loạn. Bỏ lại lời nói, cậu bé chạy tưng tưng đi mất. Chú Lâm, Hà Tư Vi với người này cũng không xa lạ gì. Kiếp trước mua nhà của ông ấy, tên là Lâm Kiến Nghĩa, là người mà mẹ kế tái hôn. Chú Lâm trong miệng của nó chắc là ông ta rồi. Hà Tư Vi sợ rằng đối phương gây rắc rối đến quân khu, một mạch chạy đến cổng quân khu, chỉ là kế hoạch không thay đổi. Hà Tư Vi đứng đây không lâu, trong quân khu có người đi ra, hướng về phía cô ấy. Đồng chí Thẩm, sao anh lại ra ngoài? Cái này cô cầm lấy. Hà Tư Vi muốn giải thích, cô ấy không phải vợ đến đây để lấy ngân phiếu, nhưng mẹ kế bảo người đến gây chuyện lại không nói được, chỉ có thể cho bên kia hiểu lầm, trong nhà cô có chuyện gì. Tôi không quan tâm, bây giờ hợp đồng đã ký xong, một tuần nữa tôi sẽ cử người đến nhận nhà. Ngày 30 anh cho người đến là được. Đây là chìa khóa cổng và chìa khóa cửa nhà. Hôm nay ngày 26, còn 4 ngày nữa, Hà Tư Vi sẽ về quê, thấy Hà Tư Vi còn ở đó, vẫn đứng tại chỗ. Cậu ta đứng nhìn cô ấy, tôi hẹn gặp bạn tôi ở đây. Thẩm Quốc Bình gật đầu nói đến được. Quay người rời đi, nhưng không đi vào quân khu, mà là đi về phía người đang trốn ở sau cái cây. Vừa nhìn thấy một người đàn ông trốn sau một cái cây, lén lút bên ngoài đơn vị của anh. Cũng không biết có phải muốn nhìn trộm đơn vị của anh không? Không thể giấu được nữa, Hà Tư Vi đến để trả thù, trực tiếp cho đối phương một tội danh đến đồng chí giải phóng quân. Hiểu lầm, tôi chỉ là đi ngang qua đi vệ sinh một tí. Đây là khu vực quản lý quân sự, nếu không có gì thì không được đến gần. Tôi nhớ hình dáng của ông rồi, nếu có lần sau, ông tự biết hậu quả. Được, tôi đi liền đây. Nhìn Lâm Kiếm Nghĩa đã đi, Hà Tư Vi cũng không cần ở lại nữa, cô ấy hơi do dự, định mở miệng. Thì nghe thấy Thẩm Quốc Bình mở miệng đến bạn của cô đi rồi. Cô còn không đi sao? Quân tử trừ đường lui, sau này còn phải đi. Mưa tan trời lại sáng, xuân đông rồi cũng qua. Đồng chí Hà, cô còn nhỏ, làm việc đừng quá tuyệt tình. Hà Tư Vi sửng sốt một chút, trong lòng rất ủy khuất, mặt cũng từ từ chuyển sang màu trắng. Nhìn về phía lưng của đối phương đi, cô ấy không giải thích cho bản thân. Chẳng qua cũng chỉ là một người không có giao tình. Hiểu lầm cô ta thì sao chứ? Trong lòng cô ấy không hổ thẹn là được. Kiếp trước cô ấy có danh tiếng tốt, cuối cùng lại đổi được gì chứ? Ngồi bên đường, lấy giấy và bút ra khỏi túi, viết một lá thư. Lâm Kiến Nghĩa thuộc nhóm nghề kỹ thuật, lương 38 tệ năm hàng mỗi tháng, nhưng lại có thể bỏ ra 2.000 tệ để mua nhà, là bởi vì bình thường ở bên ngoài nhận việc riêng, lợi dụng tấm sắt ở công xưởng, làm một vài thứ đồ đem đi bán. Thời đại này ở bên ngoài nhận việc riêng, đó chính là đào góc tường chủ nghĩa xã hội, thậm chí sẽ mất cả công việc ổn định. Hà Tư Vi không muốn làm tổn thương người khác, nhưng mà mẹ kế từng bước dồn ép, vậy thì đừng trách cô ấy. Hà Tư Vi nhân lúc không có người gác cổng, đặt thư tố cáo lên bàn, sau đó mua một ít đồ rồi về nhà. Có phải trong khi chúng ta không có ở nhà, có người đưa ra ý kiến cho nó không? Nếu không thì đang yên lành, sao nó lại đem nhà cho thuê? Hôm nay chuyện của chú Lâm còn không thành công, còn suýt nữa bị nó cho một tội danh. Cũng không biết nó có nghe thấy gì rồi không? Nghĩ nhiều rồi, làm sao nó có thể biết chú Lâm chứ? Chú Lâm của cậu nói ngày mai thử báo cáo trong quân đội xem sao. Xem có được không? Miễn là bên kia chủ động trả nhà. Chuyện này xong rồi. 2.000 tệ, đã vào túi rồi, Lâm ra tù lấy gì mà trả lại. Đến cửa nhà, hai mẹ con mới kết thúc cuộc trò chuyện. Sau đó, thấy Hà Tư Vi chia tiền và phiếu thực phẩm cho họ. Lâm gia tú nào có thể xem được, hơn nữa những thứ này ngày mai còn phải trả lại. Tư Vi dù nói như thế nào, Thương Mai nhận công việc của bố con, mỗi tháng đều có lương, sau này chuyển đến nhà máy cũng không cần tốn tiền. Còn dì đưa Tiểu Phong về quê. Ở quê có nhà có đất, cuộc sống cũng sẽ không quá khó khăn. Con về quê đến Bắc Đại Hoang nơi đất khách quê người. Tiền và ngân phiếu con cứ giữ lấy đi. Dì Lâm, Tiểu Phong là con trai của bố con, giờ bố con mất rồi, không thể để dì nuôi một mình. Lâm Gia Tú, mạnh mẽ nhất tiền và ngân phiếu nhét vào tay cô ấy, giữ không cho cô ấy trả lại, mặc dù con không phải là con của dì. Nhưng sau khi dì gả đến đây, Lương coi con là con ruột của mình. Một người phụ nữ như dì cũng không có khả năng gì to lớn, chỉ có thể làm được những chuyện này cho con thôi. Đây coi như là một phần tâm ý của dì thôi, con đừng từ chối nữa, Tiểu Phong có phải không? Chị à, chị cứ lấy đi, em sẽ không đói đâu. Con xem Tiểu Phong đã nói như vậy, con mau nhận lấy đi. Tư Vi nghe lời đi, mau nhận lấy đi, một mình đến nơi đó có rất nhiều thứ cần tiền và ngân phiếu. Bên đó có việc gì cần giúp đỡ, nhớ gửi thư cho chị nhé.
Có thể giúp, chị nhất định sẽ giúp. Di Lâm, chị Thư Mai vậy em không khách sáo với mọi người nữa. Vốn dĩ bà ta cũng là giả vờ từ chối, lý do không nhận ngay cũng là để Lâm Gia Tú nói chắc. Đợi Lâm Gia Tú không có tiền bán nhà, lại muốn chia số tiền này với cô ấy. Thiên hạ không có chuyện tốt như vậy đâu. Ngày hôm sau, Hà Tư Vi ăn sáng xong đã ra ngoài. Cô ấy còn phải chuẩn bị dược liệu mang theo. Bây giờ còn 2 ngày nữa là về nông thôn. Cô ấy cũng muốn lợi dụng 2 ngày này, nhất định phải tìm hiểu chuyện bố nhảy lầu tự tử. Nếu tiện mang theo chú đều lấy cho con. Mang theo hết. Dùng thì dùng, không dùng tới thì càng tốt. Chú Tôn, cảm ơn chú, bao nhiêu tiền vậy à? Đến không cần tiền. Viện trưởng đã dặn, chuyện của con. Giúp được thì cứ giúp, lấy mấy viên thuốc này. Đều là người già trong bệnh viện, lại nhìn thấy Hà Tư Vi lớn lên. Bây giờ bố Hà đã mất rồi, mọi người đều thương cô ấy. Vậy thì con không khách sáo nữa, gửi lời hỏi thăm đến viện trưởng giúp con. Mẹ kế của con có thai, chuyện giữ lại đứa bé đã nói với con chưa? Có thai rồi. Bố con mất đột ngột. Mẹ kế con lại có thai. Còn có Tiểu Phong phải nuôi. Hơn nữa, một người phụ nữ muốn nuôi 2 đứa con thì khó. Hà Tư Vi, sống lại một kiếp chuyện biết được đã đủ nhiều rồi. Không muốn có thêm bất ngờ lớn hơn. Đứa bé chắc chắn không phải là của bố. Sau khi mẹ kế mang thai em trai Tiểu Phong, bố tự chuẩn bị thuốc triệt sản. Vậy khi bố còn sống mẹ kế đã ở cùng với tên họ Lâm kia rồi. Mẹ kế không nói với con. Chắc là định lén giữ lại. Con quay về khuyên mẹ kế của con. Người sống phải nhìn về phía trước. Vâng ạ, con đi trước đây. Nói xong đã lập tức về nhà. Cô ấy bước vào phòng phía đông, thấy mẹ kế, em trai và Vương Thư Mai đều ở đây. Mẹ kế nằm bất động trên giường. Chị Thư Mai, dì Lâm bị bệnh à? Đang ở bên ngoài đóng gói đồ đạc thì bị say nắng. Nghỉ ngơi một lát là ổn. Lâm Gia Tú vẫn chưa đợi gửi thư báo danh đến quân đội thì bà ta đã xảy ra chuyện rồi. Lâm Kiến Nghĩa bị đưa đến cục công an vì bán lại đồ công. Cũng không biết có kéo theo mẹ của cô ta vào không. Vương Thu Mai đang ở trong bệnh viện thì nghe tin, liền quay về ngay lập tức. Lâm Gia Tú nghe xong liền sợ đến 2 chân mềm nhũn, cả người suýt nữa té xỉu. Vương Thụ Mai tâm trạng phức tạp, đứa em gái kế này vận may thật tốt, giống như phía sau đang có cái gì đó đang bảo vệ cô ấy. Để em bắt mạch cho dì Lâm. Đúng lúc em ở bệnh viện trở về, có mang theo dược tươi về. Lâm Gia Tú nằm trên giường cả người cứng đờ. Sau đó từ từ ngồi dậy, bố con đột nhiên mất. Chuyện hậu sự cũng làm xong, dì cũng không cần phải cố gắng nữa. Chỗ nào cũng không thoải mái. Nghỉ ngơi một lát là được, không cần bắt mạch. Đâu có cao quý vậy. Nếu như không gặp chú Tôn, Hà Tư Vi thật sự sẽ tin lời bà ta nói. Dì Lâm, con đã nghe hết rồi, đừng tự mình gánh vác nữa. Con cũng nghe rồi à? Ai có thể nghĩ chuyện này lại xảy ra? Cũng may nghe lời con. Hôm qua dì đã trả lại tiền thuê nhà cho nhà họ Lâm rồi. Nhà họ Lâm làm sao? Chuyện con nói không phải chuyện của nhà họ Lâm à? Con vừa từ bệnh viện trở về, mọi người trong bệnh viện đều biết về việc dì có thai. Chú Tôn cũng bảo con khuyên dì, một phụ nữ nuôi 2 đứa con quá khó khăn, bảo dì đừng manh động. Hai mẹ con đều lộ ra vẻ mặt như bị sét đánh. Mẹ có thai rồi à? Dì Lâm, con hiểu là bố con đã mất rồi, dì không nỡ bỏ đứa bé này, nhưng một mình dì mang theo Tiểu Phong đã đủ khổ rồi. Không thể để mẹ thiệt thòi được, cho nên đứa trẻ chưa ra đời vẫn là không nên giữ. Mẹ, Tư Vi nói đúng. Người một mình mang Tiểu Phong đã rất vất vả rồi, không thể giữ được nữa. Vương Thư không nghĩ rằng mẹ muốn tái hôn. Trong bụng mang theo một đứa, bên chú Lâm nhất định sẽ không vui. Nếu hôn nhân không thành công, cô ta còn phải nuôi thêm 2 miệng ăn, vì vậy, bất kể về mặt nào, đứa bé này cũng không thể giữ lại. Chị Thư Mai, dì nghe lời chị nhất. Chị mau khuyên dì đi, đúng lúc em chưa đi. Ngày mai hẹn thời gian chúng ta cùng dì Lâm đến bệnh viện một chuyến. Lâm Gia Tú toàn thân lạnh lẽo, tay ôm bụng, sợ bị kéo đến bệnh viện. Mẹ không đi bệnh viện. Mẹ hồ đồ rồi, đứa trẻ này không thể giữ lại đến dì Lâm. Bọn con sẽ không hại gì đâu, con cũng không cần em trai em gái. Con không muốn đến bà ta đập tay xuống giường. Một bên nói mình mệnh khổ, một bên kêu bố Hà quay lại đưa bà ta đi. Người luôn dịu dàng và hiền lành cũng giống như chuột chù. Hà Tư trong lòng không cảm thấy dại hận. Bố đối với Lâm Gia Tú một lòng một dạ, Lâm Gia Tú lại ở phía sau lén lút với nam nhân, đến bụng bự, bố lại tự tử. Chuyện này rốt cuộc có liên quan gì nhau không? Hôm nay, cô ấy muốn Lâm Gia Tú và người đàn ông mà bà ta yêu có một vướng mắc. Tiếng khóc của Lâm Gia Tú cũng đã gây sự chú ý của hàng xóm. Lâm Gia Tú kinh ngạc cảm thấy không tốt mở miệng nói không sao. Hà Tư Vi nhanh chóng nói hết những chuyện đã xảy ra. Đầu Lâm Gia Tú chỉ nghe bên tai là sự thuyết phục của hàng xóm, nói câu nào cũng không nghe. Bà ấy nhìn vào đứa con gái kể yếu đuối, nghi ngờ có phải là cô ta muốn làm loạn cho mọi người đều biết, nhưng thành thật mà nói, con gái cũng không có động cơ nào làm như vậy. Hàng xóm buổi chiều còn phải đi làm, không ở lâu ở nhà họ Hà, nhìn thấy Lâm Gia Tú cũng đã bình tĩnh nên đã rời đi. Chuyện này bà ấy cũng chưa biết phải xử lý như thế nào. Người yêu của Lâm Kiến Nghĩa đã tìm đến cửa rồi, sợ chuyện bán nhà bị con gái kể biết. Lâm Gia Tú nháy mắt cho con gái. Vương Thư không có cớ gì nên nói có đồ tặng cho Hà Tư Vi, bèn đưa cô ấy vào phòng mình. Kiến Nghĩa bị người ta tố cáo trộm đồ trong xưởng.
Chuyện này cô cũng nghe thấy rồi phải không? Hôm nay tôi đến đây là lấy lại 2.000 tệ tiền mua nhà. Chuyện của Kiến Nghĩa quản lý xưởng nói như thế nào? Cũng không thể ném người thật vào chứ. Công việc không còn, con muốn lấy lại ngôi nhà mà chúng tôi đang ở. Không có việc làm không sao, Kiến Nghĩa có tay nghề, miễn là người vẫn còn. Tương lai không thể sống tệ. Lâm Gia Tú không nỡ bỏ ra 2.000 tệ, cũng biết là bà ấy không thể đẩy xuống được nữa, nhưng bà ta không thể lấy ra 2.000 tệ. Trong đó 500 tệ đã lấy đồ cho Lâm Phương về quê rồi. Nhà không bán được. Theo lý, tiền phải được trả lại cho cô ngay lập tức. Cô xem ngày mai tôi đem qua cho cô được không? Bên nhà máy hối gấp. Nếu nhà máy không thúc giục, tiền này sớm một ngày đều được. Lâm Gia Tú không ngờ tới, Điền Dĩnh Thi không nương cho một ngày nào cả. Mối quan hệ của bà ta với Lâm Phương còn mờ ám. Bây giờ cũng không phải là lúc lấy ra để mượn ân tình. Lúc trước bán nhà, một phần tiền tôi đã cho con giá của tôi. Nếu không cô đã đến tận nhà rồi tôi cũng không kéo dài như vậy. Đây là 1.500 tệ, cô đếm lại đi. Con thiếu 500 tệ ở chỗ con gái tôi. Con bé về quê phải dọn một số đồ. Tôi là người mẹ kế, cũng không dễ làm. Không phải cô cho thuê nhà với giá 500 tệ sao? Mua đồ có nhiều đến mấy cũng không thể nào tiêu hết chứ. Đó là một số tiền rất lớn. Mua nhà là mua qua người quen. Nếu không bây giờ ai dám làm thao tác này? Nói vậy chúng ta cũng không phải là người ngoài. Tôi cũng muốn nói một câu hơi đau lòng. Mẹ kế không dễ làm, cũng không thể để con cái bắt nạt lên đầu được. Lâm Gia Tú cũng nhìn ra, Điền Dĩnh chỉ là không muốn cho bà ta thời gian. Cô ở trong nhà đợi tôi. Tôi sẽ nói chuyện với Tư Vi. Ở bên kia, Hà Tư Vi và Vương Thư Mai đang ở cửa hàng nhỏ thu dọn đồ đạc. Mau bỏ xuống đi, mẹ dành thời gian dọn dẹp là được. Hai đứa đừng làm bẩn quần áo. Di Lâm, cửa hàng nhỏ còn một ít hàng tồn kho. Vừa nãy con và chị Thư Mai quyết định đều bán rẻ cho người ở trong viện rồi. Nhà chúng ta còn lại hàng không ít. Bán được bao nhiêu tiền? Đã bán hơn 50 tệ. Rất tốt. Để nói xong một lát sau, không thấy con gái mở miệng, càng không thấy cô ấy đưa tiền ra. Đang không biết phải nói như thế nào. Muốn lấy hơn 2.000 tệ đó, bây giờ lại thêm 500 tệ. Lâm Gia Tú chỉ cảm thấy tim đang chảy máu, ra hiệu cho Vương Thư Mai. Vậy nhà chúng ta mua hàng còn nợ bao nhiêu tiền? Tôi nhớ hôm đó nghe mẹ có nói một câu, bận làm đám tang cho chú Hà. Con gần như quên mất chuyện này rồi. Có 300-400 đấy. Khi chú Hà của con còn tài chính có hơi eo hẹp, lấy hàng vào vẫn chưa trả tiền. Lời nói của con gái đã tìm cớ xin tiền cho Lâm Gia Tú. Bây giờ tiền bán nhà không còn nữa. 500 tệ tiền cho thuê nhà, có thể trừ bao nhiêu thì trừ bao nhiêu. Ôi, nhiều thế à? Dì Lâm, dì nói thật với con nhé. Nhà chúng ta có xảy ra chuyện gì không? Lương một tháng của bố con là 58 tệ 5 hào. Ngày lễ bệnh viện còn phát phúc lợi. Bình thường bố con giúp người khác khám bệnh, bệnh nhân cũng sẽ gửi một cái gì đó. Theo lý mà nói không thiếu tiền được, sao dì nhập hàng lại thiếu nhiều tiền như vậy? Tiền trong nhà không còn nữa. Bố con lại nhảy lầu. Nhà chúng ta rốt cuộc xảy ra chuyện gì? Dì Lâm, dì đừng giấu con. Nếu dì không nói, con sẽ đến nhà máy hỏi. Nhà máy không giải thích cho con, thì con sẽ đi báo cảnh sát. Bố con không thể nào chất không rõ ràng như vậy được. Hà Tư Vi bắt đầu khóc. Hai mẹ con kia ngơ ngác. Lại phải báo cảnh sát, cái này làm sao được chứ? Nhà chúng ta cũng không phải là không có tiền. Đây không phải là tang sự của bố con. Đám tang của bố con không tốn một đồng. Mượn tiền của chị Thư Mai. Điều kiện nhà chúng ta có không tốt đến đâu, cũng không đến nổi ngay cả tiền lo hậu sự cũng không trả được. Hà Tư Vi, ý em là sao? Em cảm thấy tiền bị mẹ tôi lấy à? Chị Thư Mai, chị hiểu lầm rồi, em không có ý đó. Vậy ý em là sao? Dì Lâm, dì hãy nói thật với con đi. Chuyện gì đã xảy ra với nhà chúng ta và bố con? Đã đến lúc này rồi, dì cũng không cần giấu con nữa, con có thể chịu được. Hơn nữa dì cũng không muốn chị Thư Mai hiểu lầm con phải không? Lâm Gia Tú tức đến mức muốn chửi thề. Điền Dĩnh Thi chờ Lâm Gia Tú không được trực tiếp tới đây. Đi đến đây, Gia Tú, còn đợi bao lâu nữa? Khi anh ấy bước vào, anh ấy thấy không khí không ổn, Tư Vi dì còn đỏ mắt. Lâm Gia Tú nhìn thấy bà ta đi vào vừa ngạc nhiên vừa sợ hãi. Đi thôi, chúng ta ra bên ngoài nói. Điền Dĩnh nhìn bà ta sợ như vậy lại hiểu lầm. Gia Tú không phải cô sợ làm khó con gái kế của cô đấy chứ. Nhưng chuyện cũng không thể để mình cô gánh vác. Về quê cần dọn đồ. Có tiêu tiền cũng không tiêu hết 1.000 tệ chứ. Trái tim Lâm Gia Tú suýt nhảy ra ngoài. Chúng ta ra bên ngoài nói. Chờ một chút, vừa nãy bà nói là có ý gì? Không sao, bà mau nói rõ ràng đi. Tôi làm gì tiêu hết 1.000 tệ chứ? Mẹ kế của cô nuông chiều cô, tôi thì không chiều theo đâu. Điền Dĩnh, đứa trẻ còn nhỏ không hiểu chuyện. Đừng giận. Chúng ta ra ngoài nói chuyện. Gia Tú, bây giờ đã là lúc nào rồi mà cô còn nhường nhịn? Trước đây mọi người đều ngưỡng mộ cô kết hôn với nhà họ Hạ. Tôi thấy mọi người đều nhìn nhầm rồi. Dì Lâm gả đến nhà tôi sống có tốt hay không? Không phải một mình bà có thể phủ nhận. Để chuyện này để sang một bên hẳn nói. Trước tiên hãy nói cho tôi biết chuyện tôi tiêu 1.000 tệ là chuyện gì. Dì Lâm của cô bán nhà, cô không đồng ý. Tự mình lại đem cho thuê. Đây là việc của gia đình cô. Tôi là người ngoài cũng không quản được. Nhưng tiền cho thuê nhà là cô lấy 500 tệ đi. Hôm nay tôi đến để đòi tiền.
Đưa tôi 500 tệ, tôi sẽ đi ngay. Điền Dĩnh không nói không chịu được, nhưng lại hại Lâm Gia Tú. Lâm Gia Tú hận không thể nhảy lên che miệng bà ta lại. Rốt cuộc, chuyện gì bà ta cũng nói ra hết. Hà Tư Vi cười, kiếp trước cô ta sống nhiều, bị đổ một đống trách nhiệm mà không hề hay biết. Bán nhà chia cho tôi 500 tệ. Hôm nay tôi đến đây để xin tiền. Còn thiếu 500 tệ ở chỗ cô. Cô không thể không thừa nhận chứ. Điền Dĩnh, hai chúng ta đi ra ngoài nói, 500 tệ đó. Bây giờ tôi sẽ ra ngoài mượn cho cô. Lâm Gia Tú còn muốn cứu vãn, kéo Điền Dĩnh định, còn quay lại nhìn sắc mặt của con gái kế. Vương Thư Mai cũng ngơ ngác, nhưng cũng biết lúc này nên làm gì. Tư Vi ở đây có hiểu lầm. Sau này chị sẽ từ từ giải thích cho em. Lúc này, hai mẹ con này còn đối xử với cô ấy như một đứa trẻ. Vẫn là nên nói trực tiếp trước mặt đi. Chuyện bán nhà tôi không hề biết. Tôi càng chưa bao giờ lấy tiền bán nhà. Dì Lâm, dì nói với con là cho thuê nhà 1 năm, không hề nói là bán. Lúc còn sống bố con gửi nhà cho con, đã cho con ngôi nhà. Sao dì lại bán nhà? Vương Thư Mai nhịn được 2 ngày rồi, thấy dễ bị thao túng. Hà Tư Vi bây giờ chất vấn bọn họ làm sao chịu được cái này. Mẹ tôi gả cho chú Hà. Tài sản của gia đình có 1/2 của mẹ tôi, nhà cũng có 1/2 của mẹ tôi. Mẹ tôi có quyền quyết định. Nhà hiện tại không được phép mua bán, các người chính là phạm pháp. Điền Dĩnh không ngốc, cũng phát hiện bị lừa. Gia Tú rốt cuộc chuyện này là sao? Lâm Gia Tú còn phải biện hộ. Dì Lâm, chuyện này là sao? Không phải là dì không muốn trả lại tiền cho người ta, nên nói dối là đưa cho con 500 tệ đúng không? Tội này con không thể gánh. Dì gả đến nhà con 6 năm, con luôn tôn trọng và tin tưởng dì. Ai có thể nghĩ rằng bố con vừa cúng cơm 7 ngày, dì đã làm ra chuyện này. Đều nói mẹ kế độc ác, trước đây con không tin, bây giờ cuối cùng cũng biết được một chút. Tư Vi, đều là hiểu lầm. Bố con đột nhiên xảy ra chuyện, nhà không có tiền. Hà Tư Vi, cô nói chuyện với người lớn như vậy à? Đem công việc của bố tôi cho chị Thư Mai. Dì Lâm nói mượn tiền của chị Thư Mai làm đám tang cho bố con. Bây giờ bán nhà cũng nói bố con xảy ra chuyện không có tiền. Con không biết làm đám tang bao nhiêu tiền, nhưng cũng phải có người biết chứ. Bây giờ con đi hỏi xem. Một công việc dù sao cũng 8.000, căn nhà ít nhất cũng 2-3 ngàn tệ. Làm đám tang cho bố con tốn hết 10.000. Lúc trước con không hỏi là không muốn quan tâm đến chuyện này. Bây giờ nước bẩn đều muốn hất lên người con. Chuyện này vẫn nên làm rõ ràng. Đừng để bố con chót rồi, cái gì cũng đổ lên người bố. Hà Tư Vi nói xong liền đi ra ngoài. Lâm Gia Tú mặt không thể bình thường, tuyệt vọng nháy mắt cho con gái. Vương Thư Mai cắn răng nuốt vào bụng, nhưng cũng chỉ có thể nén mặt xuống. Tư Vi, em đừng vội. Ở đây có hiểu lầm. Mau giải thích đi. Lâm Gia Tú lo lắng như con kiến trên nồi lẩu. Nói không suy nghĩ mà lôi luôn cả người yêu Lâm Phương vào. Hiểu lầm đều là hiểu lầm. Nhà không có bán. Lúc trước nói bán là giả. Dì giúp Lâm Phương mượn tiền. Ông ấy nói mượn vài ngày là trả lại, cho nên nói Lâm Phương giới thiệu chúng tôi mua nhà cũng là giả. Chính là để lừa tiền. Không phải lừa tiền, là muốn mượn nhưng số tiền quá nhiều. Lại sợ các người không cho mượn, tôi tìm cớ để bán nhà. Tôi cũng chỉ là giúp. Các người là người một nhà, cô về hỏi lại ông ta đi. Vậy 500 tệ cô cũng tìm ông ta để đòi. Dì cũng là gia đình công nhân bình thường, có thể tiết kiệm được nhiều tiền như vậy. Chuyện này không ít người biết đúng không? Điền Dĩnh nghe xong lời này, chỉ nghĩ đến chuyện chồng bị người ta tố cáo. Có lẽ là Lâm Phương không muốn trả tiền mới tố cáo. Lâm Phương là anh họ của chồng, bây giờ hợp tác với người ngoài để lừa người nhà. Điền Dĩnh nghiến răng nghiến lợi, quay người đi tìm Lâm Phương tính sổ. Con gái Hà, chuyện này là dì hiểu lầm con rồi. Những lời vừa rồi dì nói, con đừng để trong lòng. Hà Tư Vi nhấc mặt lên. Tư Vi vừa nãy chị vội quá. Nói chuyện không có cần nhắc, em đừng để trong lòng nhé. Chị Thư Mai, em hiểu. Chỉ là chuyện này khiến em càng thêm hồ đồ. Dì Lâm, Lâm Phương là ai vậy? Là một người bạn của dì. Nói ra thì cũng có một chút thân thiết. Cũng không tính là người thân gì. Quan hệ không thân thiết, sao dì còn giúp ông ta nói dối để mượn tiền? Lúc trước Tiểu Phong suýt bị xe đâm trên đường, là được ông ta cứu. Một ân huệ lớn như vậy, ông ta lại cần tiền gấp. Dì muốn trả ân tình. Không ngờ lại có nhiều hiểu lầm như vậy. Ân tình cứu mạng cũng đã lôi ra rồi. Hà Tư Vi thật sự ngưỡng mộ Lâm Gia Tú đây. Sau này gả cho Lâm Phương cũng rất hợp ý bà ta. Chuyện lớn như vậy dì sao không nói sớm cho con biết? Nếu không hôm nay mọi chuyện cũng không xảy ra như vậy. Như vậy đi, buổi chiều con sẽ đưa Tiểu Phong tự mình đi giải thích với chú Lâm. Không cần, những thứ cần giúp gia đình chúng ta đã giúp rồi, ân tình nợ cũng đã trả. Vậy được thôi. Đến nhìn thấy Tiểu Phong từ bên ngoài chạy vào, Hà Tư Vi nghĩ, vẫy tay gọi em trai đến chị hai. Tiểu Phong suýt bị xe tông trúng. Bây giờ còn sợ không? Ai bị xe đâm chứ? Em đẩy đến em không có bị xe đâm. Tư Vi, Tiểu Phong mới mấy tuổi, những chuyện đã xảy ra làm sao nhớ được chứ? Bây giờ con hỏi nó, là nghĩ rằng lúc nãy gì nói dối à? Tiểu Phong còn nhỏ chứ đâu phải ngốc. Đừng nói nữa, mẹ không nhìn thấy. Người ta chưa từng tin mẹ. Mẹ là mẹ kế moi tin ra cho người ta. Người ta cũng cảm thấy là độc ác. Tư Vi, bố con vừa mất, con đây là muốn ép chót gì à? Dì không lấy 1 đồng tiền thuê nhà. Con còn muốn gì như thế nào nữa? Không được ăn hiếp chị hai của con.
Hà Phong, em không nhìn thấy, mẹ bị chị hai của em ăn hiếp đến khóc rồi sao? Lúc này Thẩm Quốc Bình xuất hiện ở cửa. Có một vài món đồ nội thất tôi bảo người mang qua đây trước, đặt ở đâu thì được. Phòng chính và phòng sau đều trống, anh cứ tự nhiên, để đồng chí chê cười rồi. Có nhiều đồ không? Tôi đưa anh đi, không cần làm phiền. Chỉ là vài cái hộp thôi, nói xong rồi đi. Người ngoài vừa đi, bầu không khí trong phòng lại chìm xuống. Dì Lâm, Tiểu Phong suýt nữa bị xe đâm. Con là chị của em ấy, quan tâm hỏi thăm vài câu. Dì nói con không tin gì, còn ép gì. Dì bây giờ đang mang thai, cảm xúc không ổn định, con có thể hiểu, vì bố con mất. Chỉ cần có chút gió thổi cỏ lay là gì, thật ra con hiểu gì. Người khác sợ là sẽ không hiểu, nghe những lời vừa rồi. Liên hiểu lầm con bắt nạt mẹ kế đấy, nhưng người khác hiểu lầm cũng không sao, danh tiếng không quan trọng với con. Chỉ cần dì Lâm không hiểu lầm con là được, con đi xem đồng chí Thẩm có cần giúp gì không. Nói xong liền kéo Tiểu Phong cùng đi. Ra ngoài cửa, nhìn thấy Thẩm Quốc Bình mang theo 4 đồng chí, mang theo thùng gỗ về phía phòng chính. Tại sao khách ở nhà không nói với chị gái? Siki dâu, tôi sẽ nói. Khi mẹ tôi khóc, tôi quên mất. Khi chị không ở bên cạnh em phải ngoan ngoãn nghe lời, chơi đến trường, mỗi ngày chỉ ở lại trường học và ở nhà. Hứa với chị đừng ra ngoài chơi với người khác, được không? Chờ em lên trung học cơ sở, chị gái sẽ đón em về, được không? Chị phải đến đón em. Em không muốn đến nhà chú Lâm với mẹ. Chị gái nói gì với em bây giờ? Đừng nói với ai, chỉ có hai chúng ta biết. Em làm được không? Sau khi mẹ em sinh em trai, tránh xa anh em ra. Nếu họ bắt nạt em chạy ra ngoài và hét lên rằng họ bắt nạt em, mọi người đều biết. Sau này sẽ không ai bắt nạt em nữa. Chị gái nói gì nhớ không? Sao chị biết đó là em trai? Đó là bí mật, nếu chị gái nói đúng, vậy thì em làm theo lời chị gái nói được không? Tiểu Phong rất thích chị gái. Gật mạnh. Tiếng hét giòn tan, như một chiến binh nhận mệnh lệnh. Thẩm Quốc Bình không biết lúc nào đứng ở cửa. Bất kể bên kia hiểu lầm như thế nào, Hà Tư Vi sống lại một lần nữa, đã học cách không quan tâm ánh mắt người ngoài. Đồng chí Thẩm, nếu anh muốn chuyển đồ, không cần đợi đến ngày 30, 2 ngày này bất cứ lúc nào cũng được. Thẩm Quốc Bình cúi đầu, tâm trạng vô cùng phức tạp. Cô bé trước mắt, rõ ràng là không ghi nhớ lời khuyên của anh ta. Đồng chí Thẩm còn một việc nữa muốn nhờ anh. Những hạt hướng dương trong vườn nhà tôi là một loại thảo dược, tháng 10 là có thể thu hoạch. Loại bỏ tạp chất khô là được. Những hạt hướng dương này là do bố tôi trồng khi còn sống. Tôi muốn để lại làm kỷ niệm, xin đồng chí Thẩm giúp thu hoạch. Đặt trong kho là được. Sẽ không chiếm nhiều không gian đâu. Thẩm Quốc Bình vẫn giữ gương mặt không chút biểu cảm gật đầu. Sau đó quay đi. Bên kia, trong cửa hàng tạp hóa nhỏ đến mẹ, bây giờ phải làm sao? Tiền bán nhà không còn nữa. Ngay cả tiền thuê nhà cũng không được chia. Kết hôn với Hà Đông Minh 6 năm, hầu hạ cho bố con họ. Cuối cùng không lấy được gì. Còn mang theo một đứa vô dụng. Con thấy nên để nó đem theo Tiểu Phong về quê đi. Chuyện này ở nơi khác cũng có. Không được, đó là em trai con. Vậy đứa trong bụng mẹ thì sao? Thật sự muốn sinh nó ra sao? Chuyện này con không cần lo nữa. Mẹ sẽ nói chuyện với chú Lâm của con. Sớm biết như vậy, con nên ngăn mẹ không cho bán nhà. Bây giờ mất cả chì lẫn chày, con còn phải chuyển đến nơi dành cho nhân viên. Bỏ lại lời nói, người đã tức giận vội vàng bước đi. Lâm ra tù những ngày này sống trong sợ hãi. Con cái tức giận, bà ta cũng không thể quan tâm được nữa. Chỉ là đau lòng nhìn cửa hàng nhỏ. Lâm ra tù vốn tưởng chuyện này đã qua rồi. Chỉ là, nghe được Hà Tư Vi đứng ngoài sân nói chuyện với mọi người. Bố con mất rồi, dì con lại mang thai. Con khuyên dì đừng giữ đứa bé nhưng không khuyên được. Dì ấy lại muốn mang theo Tiểu Phong. Trong bụng lại còn có một đứa con chưa biết trai gái chưa chào đời. Con sắp về quê rồi, không thể giúp gì được. Làm sao con có thể xứng với bố con? Dì Lâm của con lại có rồi à? Chuyện lớn như vậy bà ta vẫn luôn giấu. Đã nói là sẽ cùng nhau đi đến cuối cùng, chỉ bằng làm thanh mai trúc mã. Dì thấy điều này cũng không đúng. Đổi thành người phụ nữ nào có thể làm được như dì Lâm của con? Tư Vi à, sau này con có thể hiếu thuận với dì con. Lâm Gia Tố nghe thấy tiếng bình luận, mọi người đều biết bà ta có thai. Một khẩu súng sáng suýt chút nữa thì bắn qua tại chỗ. Như thế này, chẳng phải là xác nhận đứa bé trong bụng là của nhà họ Hà không? Lâm Gia Tú trở ra sân để hàng xóm phát hiện, bị vây quanh ở giữa nói chuyện phiếm khuyên can. Lâm Gia Tú đầu óc ù ù. Khi về đến nhà, trời bên ngoài đã tối rồi. Kết quả là bữa tối hôm đó, mọi người trong viện đều biết Lâm Gia Tú có thai rồi. Vừa kinh ngạc vừa sợ hãi, Lâm Gia Tú tối hôm đó liền bị sốt. Ngày hôm sau mới phát hiện Lâm Gia Tú nằm trên mặt đất, đã ngất xỉu. 50 tuổi còn mang thai, người trong khu tập thể đều biết Lâm Gia Tú có thai, đang thảo luận sôi nổi. Lâm Gia Tú bị sốt cao vào tối hôm đó. Ngày hôm sau mới phát hiện Lâm Gia Tú nằm trên mặt đất. Tư Vi, mẹ chị sao vậy? Em mau bắt mạch đi. Hứ, chị Thư Mai, dì Lâm chỉ là bị sốt và ngất xỉu. Em đã bảo Tiểu Phong đi gọi người rồi. Chúng ta mau dìu người lên giường đi, nếu lúc này có thể đâm 2 mũi kim cũng được. Hai người đưa người trở lại giường. Tư Vi, không phải em biết châm cứu sao? Em mau châm cứu cho mẹ đi. Chị Thư Mai, kim của bố chắc là ở trong tủ rồi. Hoặc là ở chỗ dì Lâm đến vậy còn đợi gì nữa. Mau đi tìm. Dì Lâm để chìa khóa ở đâu? Vương Thư Mai mím chặt môi. Cuối cùng tìm thấy chìa khóa dưới gối.
lại mở tủ, lật bên trong một lúc, lấy ra một cuộn vải oxy phất, nhét vào trong tay Hà Tư Vi. Mau châm cứu đi, đây là bộ châm cứu do tổ tiên nhà họ Hà để lại, kiếp trước vì bố mất. Cô ấy chỉ lo đau buồn, bộ kim châm cứu tổ tiên truyền lại này cũng phải về. Hà Tư Vi vốn muốn rằng 2 ngày nay tìm cơ hội trộm về, hôm nay có cơ hội, đương nhiên là phải quang minh chính đại lấy về. Cô ấy lấy ra một cây kim bạc, nắm lấy ngón tay Lâm Gia Tú. 10 ngón tay đều chảy máu. Một hành động, ngón tay cuối cùng đầy máu. Lâm Gia Tú một tiếng, từ từ mở mắt. Dì bị làm sao vậy? Con vừa đến đã thấy mẹ ngã xuống đất. Làm con sợ chết khiếp. Không sao đâu, Lâm Gia Tú nhìn qua con gái riêng. Lướt xuống tay Hà Tư Vi. Tư Vi, bộ kim châm đó đến dì Lâm, con sẽ giữ cẩn thận. Đây là của tổ tiên họ Hà truyền lại. Cho dù con đánh mất bản thân mình, cũng không làm mất bộ kim châm, dì cứ yên tâm đi đến mẹ. Mẹ nhìn xem mẹ bây giờ là bộ dạng gì, con lo lắng những thứ đó. Bây giờ mẹ có dậy nổi không? Con dìu mẹ đi bệnh viện. Được vậy, dì Lâm. Dì chính là quá lo lắng nên mới đổ bệnh. Vẫn là mau đến bệnh viện trước đi. Chị Thư Mai rất sợ, phải mất một lúc mới tìm được bộ kim châm này. Nếu không châm cứu cho dì, không biết bao lâu nữa dì mới tỉnh dậy. Lời này nghe là Vương Thư Mai quan tâm mẹ. Lâm Gia Tú không động lòng, mà tức giận vì con gái lấy bộ kim này ra, bà ta không thở được. Đột ngột lại khiến bản thân tức giận đến ngất tiếp. Mẹ, sao lại ngất xỉu nữa rồi? Chị Thư Mai, đừng vội. Dì chỉ là thân thể quá yếu. Lúc này, Hà Phong chạy ra ngoài tìm người, cũng mang theo vài người hàng xóm đến. Mấy người họ bày tay tám chân khiêng Lâm Gia Tú ra khỏi nhà. Ở bệnh viện còn chưa chờ kiểm tra, Lâm Gia Tú liền tỉnh lại. Bác sĩ kiểm tra nói chỉ là cảm lạnh, bởi vì bà ta có thai, không thể châm cứu. Bớt sốt một chút mang bà ấy về dưỡng. Về đến nhà, sắc mặt của Lâm Gia Tú luôn rất khó coi. Hà Tư Vi biết lý do là gì. Vương Thư Mai không biết bộ châm cứu này thật sự có giá trị, chỉ coi như là một bộ kim sắt. Lâm Gia Tú đương nhiên là thích bộ này, bộ kim này được truyền lại từ tổ tiên, đồ cũ có tuổi. Ai biết tương lai có đáng giá không? Dì Lâm, dì chỉ biết bộ kim này có 180 cái. Trên thực tế, bộ kim này thật ra có 360 cái. Bên dưới còn có một lớp lửng nữa. Bên trong là một bộ kim khác. 180 cái lộ ra bên ngoài. Bộ này là bạc, chuyển sang màu đen sau khi oxy hóa, nhìn như sắc. Còn bộ dưới đây thực sự là vàng. Ngoại trừ bố con, cũng chỉ có con biết. Dì Lâm Hà Phong là em trai con, đồ của Hà gia, tương lai nó cũng có quyền thừa kế. Đợi nó lớn lên nếu như muốn học y, con sẽ đem bộ kim vàng của tổ tiên Hà gia này truyền lại cho nó. Bây giờ nó còn nhỏ, con sẽ giúp nó bảo quản thật tốt. Lâm Gia Tú tham lam, kiếp trước Lâm Phương cũng là một thương nhân, có thể nói với Lâm Gia Tú là một loại người biết có một bộ kim vàng, con được truyền lại từ tổ tiên, làm sao có thể từ bỏ. Vì vậy, để có được kim vàng, chắc chắn sẽ chăm sóc tốt. Hà Phong đến con thật sự sẽ truyền kim vàng cho Tiểu Phong. Tiểu Phong là em trai ruột của con, không truyền cho nó thì truyền cho ai chứ? Được rồi, vậy đợi tương lai Tiểu Phong học y khoa, con không được nói được không làm được đấy. Vậy làm phiền dì chăm sóc tốt cho Tiểu Phong. Tiểu Phong là con trai dì sẽ chăm sóc tốt cho nó. Con có thể yên tâm. Hà Tư Vi vẽ cho Lâm Gia Tú một cái bánh lớn. Bệnh của Lâm Gia Tú đã tốt hơn một nửa. Ăn tối xong, Hà Tư Vi đã đề cập đến việc nhập hàng trong cửa hàng tạp hóa. Dì Lâm, tiền nhập hàng mà cửa hàng nợ, ban ngày không phải bán hơn 50 sao? Phần còn lại để chị Thư Mai lấy là được. Ngày mai dì sẽ nói chuyện với bên đó. Mỗi tháng trả 20, nửa năm cũng trả được rồi. Tư Vi, em yên tâm về quê là được. Chăm sóc bản thân tốt nhé, chuyện gia đình có chị đây. Sống tàn tiện một chút, số tiền đó chị cũng trả được. Dì Lâm, chị Thư Mai, con biết hai người thương con, nhưng con không thể ích kỷ như vậy. Những gì con đã nói với mọi người ban ngày cũng không phải do con bốc đồng. Bố con đi đột ngột, làm đám tang còn tốn hơn 10.000 tệ. Hơn 10.000 tệ không phải là số tiền nhỏ, không thể để người khác nghĩ chúng ta là mẹ góa con côi, bắt nạt chúng ta được. Bố con mất rồi, con có bệnh viện làm chủ cho chúng ta. Ngày mai con sẽ tìm người làm chủ cho chúng ta, cũng không tiêu nhiều tiền như vậy. Có chuyện ban ngày, Lâm Gia Tú cũng không dám nói dối nữa. Dì Lâm, dì đừng an ủi con nữa. Dì thật sự không tiêu nhiều tiền như vậy, chỉ tốn hơn 1.000 tệ thôi. Lúc đó nhờ người ta giúp khiêng bố con, dì đã cho mấy người đó hồng bao. Thì ra là hơn 1.000 tệ à? Điều đó có nghĩa là công việc của bố con, chị Thư Mai đã mua nó với giá hơn 1.000. Hai mẹ con hai mặt đỏ bừng, dường như quần áo bị ánh sáng bao phủ, đẩy ra đường cho người ta đánh. Lâm Gia Tú lúc đó nhìn thấy chồng đột nhiên mất, con gái riêng vừa tốt nghiệp trung học, mới thiện đại một cái cớ lấy công việc cho con gái mình, sau đó cũng cảm thấy đầy lỗ hổng. Cũng may là nhà họ Hà không qua lại nhiều với người ngoài, không có người thân, con gái riêng hiền lành, dễ xử lý, cũng yên tâm. Tư Vi, lúc đó bố con ra đi đột ngột, nhà chúng ta lại không có người thân, đám tang của bố con không thể để ở đó. Lúc đó có vấn đề này, dì có thể nói với con, tôi đi tìm bệnh viện. Bố con làm việc ở bệnh viện nửa đời người, không có tiền làm đám tang, bệnh viện không thể đứng nhìn. Hơn nữa, không phải bố con còn có việc làm sao? Cùng lắm con có thể mượn làm việc mấy năm là có thể trả lại. Lời này của Hà Tư Vi trực tiếp làm cho hai mẹ con xấu hổ, không khác gì giành công việc, đều là người lớn cả, chuyện này ai không muốn hiểu.
Vương Thư Mai có tội vẫn chưa mở miệng. Tư Vi đây là do dì có ý đồ riêng. Có lỗi với con. Thực ra, dì đã bàn riêng với Thư Mai. Lấy tiền lương hàng tháng ra, một nửa để dành cho con. Dì Lâm, một người anh của bạn học con, gia đình đưa anh ấy làm ở bệnh viện thành phố với 8.000 tệ. Một khoản tiền lớn như vậy, chị Thư Mai sẽ đồng ý sao? Người ngoài đều lấy nhiều như vậy. Chị Thư Mai của con không thể so sánh với người ngoài sao? Con yên tâm, chuyện này dì làm chủ cho con. Nó không lấy gì lấy cho con, chỉ là chị Thư Mai của con vừa đi làm. Số tiền này chỉ có thể một năm cho con một phần. Dì Lâm, đều là chị em ruột, bố mẹ sắp xếp công việc cho một trong hai. Người còn lại không có việc làm cũng phải bồi thường tiền. Chị Thư Mai và con cũng không phải là chị em ruột, làm theo cách của dì cũng đúng. Làm như vậy người ngoài cũng không nói gì quá khó nghe. Về phần tiền thì không vội. Chị Thư Mai vừa đi làm, một năm cho con một ít là được. Ngày mai con sẽ mở tài khoản. Sau khi con về quê cũng không thể lên lại được. Sau này chị Thư Mai cứ gửi tiền vào tài khoản là được. Đến bước này cũng không có cơ hội từ chối nữa. Lâm Gia Tú cũng vui vẻ chấp nhận. Vương Thư Mai sắc mặt không dễ nhìn chằm chằm Hà Tư Vi về phòng nghỉ ngơi. Hà Tư Vi vừa rời khỏi mắt cô ta liền đỏ lên. Cho nó 8.000 tệ. Vậy con làm việc cả đời không phải làm cho nó sao? Cho nó mỗi năm cho bao nhiêu? Đó là chuyện của con. Đến lúc đó không đến lượt nó quyết định. Con 22 tuổi rồi, cũng nên tìm nhà chồng rồi. Đừng vì nhỏ mà mất lớn, nhân lúc trong bệnh viện còn nợ ân tình của chú Hà. Con cũng có thể tìm được một người chồng tốt. Mẹ thấy nhà họ Triệu ở sân trước có điều kiện tốt. Lão tam nhà đó không phải được phân đến bệnh viện con sao? Tính tình thật thà. Sau khi kết hôn, con cũng có thể làm chủ. Thiệu Nghi có tiêu chuẩn cao, làm sao có thể nhìn chúng con lấy con trai ông ta chứ có phải lấy ông ta. Bình thường thời gian tiếp xúc ở bệnh viện nhiều. Con thông minh biết phải làm gì. Con biết rồi, Lâm Gia Tú biết con gái thông minh. Sau khi phân tích ưu và nhược điểm, cô ta biết phải làm gì thì tốt. Ngày hôm sau, Đăng Phượng Cầm sáng sớm đã đến tìm Hà Tư Vi. Chuyến tàu sáng hôm sau. Đồ đạc của em sắp xếp như thế nào rồi? Tư Vi, em mang theo những cái gì? Chìa khóa em mang theo rồi nên chị không mang nữa. Như vậy đến bên kia, đồ đạc chúng ta mang theo có thể đổi nhau dùng. Chị Phượng Cầm, sau khi đến bên kia, con chưa biết chúng ta có được chia cùng một trang trại không? Chị không cần phải nghĩ em có thể dùng những gì chị đem đâu. Chị nghĩ bản thân mình trước đi. Hơn nữa, em cũng chỉ mang mấy bộ đồ gì đó. Chị cũng biết em không thích đổi quần áo với người khác. Được rồi, không đùa nữa. Hôm nay chị đến đây là để gửi thư cho em. Mấy ngày trước nhận được. Chú Hà xảy ra chuyện, bận quá nên quên mất. Hôm nay mới nhớ ra Tạ Tiểu Dương viết cho em đấy. Chuyện Hà Tư Vi thích Tạ Tiểu Dương. Những người quen biết với nhà họ Hà đều biết. Khi bố Hà còn sống, cũng đối xử với Tạ Tiểu Dương như con rể. Hà Tư Vi cũng xem Tạ Tiểu Dương là nửa kia của mình. Kiếp trước về quê, cô ấy cũng nói với Tạ Tiểu Dương chọn trang trại của Tạ Tiểu Dương. Sau đó cô ấy nghe lời Đằng Phượng Cầm, dùng đơn thuốc gia truyền, để ở cửa sao cho ông chủ nông trại đổi cho Tạ Tiểu Dương học đại học công nông. Tạ Tiểu Dương về thành phố đi học nửa năm sau, gửi thư về chia tay với cô ấy, sống lại một lần nữa. Có rất nhiều chuyện đáng nghĩ xong rồi, mau mở ra xem đi. Tạ Tiểu Dương biết chúng ta sẽ qua đó, bên đó chắc là cậu ta đã sắp xếp xong rồi. Đối mặt với sự thúc giục của Đằng Phượng Cầm, Tử Vi không giống như lúc trước mở ra, nhìn vào phong bì, lại đưa cho Đằng Phượng Cầm. Đến sao vậy? Đến chị Phượng Cầm, chị đã xem hết rồi, chỉ cần cho em biết bên trong viết gì là được. Em không xem nữa. Có mở rồi à? Đằng Phượng Cầm nhận thư, lật đi lật lại lá thư. Thật sự đã bị mở rồi. Tư Vi, lá thư này chị để trong phòng, chắc chắn là đám quang lên mở đấy. Em đừng giận, lát nữa quay về chị sẽ nói chúng. Hà Tư Vi biết Đằng Phượng Cầm đang nói dối, cũng không phải trần cô ta. Đằng Phượng Cầm đỏ mặt nhét lá thư lại vào tay Hà Tư Vi. Hà Tư Vi lúc này mới mở thư ra. 2 năm nay Tạ Tiểu Dương đã gửi thư đến. Hà Tư Vi lúc nào cũng cất giữ như một kho báu. Bây giờ lại nhìn thấy chữ viết tay quen thuộc, ngoài ra còn có sự hoảng loạn quan tâm. Tâm trạng Hà Tư Vi bình thản, như thể những lời viết trong thư cô ấy không liên quan gì cả. Tạ Tiểu Dương trong thư nói gì khiến em không thể rời mắt như vậy? Không phải là nói nhớ em rồi sao? Chị Phượng Cầm nếu tò mò thì xem thử đi. Dù sao cũng không phải người ngoài, chị không xem. Chúng ta và Tạ Tiểu Dương đều cùng nhau lớn lên, 2 người còn là bạn học. Nói ra thì quan hệ của 2 người còn thân hơn cả em. Anh ta viết thư cho em, trước kia là bởi vì anh ta là học trò của bố em, bây giờ là vì bố tôi mất. Lần sau gặp mặt em phải với anh ta một lát. Sau này đừng viết thư nữa, để tránh làm người ta hiểu lầm. Tư Vi, chuyện hôn nhân của em và Tiểu Vũ là chuyện hai nhà ngầm thừa nhân. Bây giờ em nói như vậy là muốn. Chị Phượng Cầm trước đây đều là người lớn nói đùa, làm sao có thể xem là thật. Sau này đừng nhắc đến chuyện này nữa, em cũng không muốn mọi người hiểu lầm. Bố mất, nhà họ Tạ không một ai đến, ngay cả mặt cũng không thấy. Hà Tư Vi kiếp trước còn không hiểu, sau này dần dần hiểu được mới hiểu được đạo lý trong đó. Cô ấy chỉ là một cô nhi, lại về quê, nhà họ Tạ nói thế nào cũng là gia đình công nhân, tự nhiên cảm thấy cô ấy không xứng với Tạ Tiểu Dương. Tư Vi, có phải em trách nhà họ Tạ không có người đến đám chú Hà không? Chuyện này không liên quan gì đến Tạ Tiểu Dương, em đừng trách cậu ta. Chị Phượng Cầm, chị nghĩ nhiều quá rồi, em không giận, cũng không trách bọn họ. Tình người ấm áp hay lạnh lùng là chuyện bình thường. Sao em có thể trách họ? Trước đây người lớn đem chúng em ra đùa cũng được, giờ chúng em đã lớn rồi, con lấy chuyện này ra đùa thì không tốt. Chị Phượng Cầm, chị ổn định lại bằng tuổi Tạ Tiểu Dương, tôi thấy 2 người rất hợp nhau.
Tư Vi chuyện này đừng nên nói đùa. Được rồi, em không nói nữa. Hà Tư Vi trên mặt suy nghi, trong lòng lại muốn giả vờ tốt, sau này coi cô tự vả vào mặt mình. Lúc ăn trưa, Lâm Gia Tú hiếm khi tốt bụng khuyên nhủ Hà Tư Vi 2 câu. Tiểu Dương tính tình tốt, người cũng ổn định. Lúc bố con còn sống rất thích cậu ta. Cậu ta lại học từ bố được rất nhiều thứ. Bố con chính là mong tương lai con gả cho nó. Nó cũng có thể chăm sóc con. Con gái gả cho người khác giống như là sinh lại lần nữa. Sau khi về quê cưới người trong thôn, làm sao có thể tốt hơn người mà mình hiểu rõ gốc gác. Con phải nghĩ cho kỹ. Hà Tư Vi nghe ra Lâm Gia Tú là thật lòng nghĩ cho cô ấy. Dù sao đi nữa, chỉ mấy lời nói với bà ta nói, Hà Tư Vi thật sự cảm ơn bà ta đến dì Lâm. Con biết rồi, Lâm Gia Tú cũng không nói nhiều nữa. Là người nhà 6 năm, ngày mai sẽ phải đi theo con đường riêng. Ngày hôm sau đến chị hai, chị phải đi rồi sao? Tiểu Phong nghe lời, chờ em học trung học, chị sẽ đến đón em. Chúng ta đã hẹn rồi phải không? Chị, em đợi chị đến đón em. Chuyện chị dặn dò em có còn nhớ không? Nhớ á, có người bắt nạt em sẽ chạy ra ngoài. Vừa chạy vừa kêu đến thông minh. Tàu của Di và Tiểu Phong là buổi tối. Lát nữa trực tiếp đến phòng ngủ của chị Thư Mai ở. Tiểu Phong còn nhỏ, trong bụng Di lại có thêm một đứa nữa. Di không đưa con đến nhà ga được. Sắp phải rời xa rồi, Lâm Gia Tú cũng lời giả vờ hiền lành nữa. Bề ngoài coi được là được. Đằng Phượng Cầm đến cũng một nơi với con. Chắc lát nữa sẽ đến tìm con. Hai người đi cùng nhau, Dì cũng có thể yên tâm. Tất cả đều là chuyện bề ngoài. Hà Tư Vi trả lời cho có. 8 giờ hơn Đằng Phượng Cầm cầm túi đồ đi đến. Sau đó Hà Tư Vi để lại ấn tượng cuối cùng cho người trong viện. Cô ấy mang theo một chiếc túi da lớn có thể che chắn toàn bộ cơ thể cô ấy, bước đi loạng choạng. Trong nhà ga có rất nhiều người tiễn đưa. Hà Tư Vi mang theo một cái túi lớn trên đường rất cồng kềnh, nhưng bởi vì nhiều người bị ép đi, ngược lại tiết kiệm chút sức lực. Gặp được mấy bạn học cũng là về quê, trực tiếp giúp đỡ Hà Tư Vi nâng túi lên chỗ ngồi. Nhiều người quá, buổi tối đi gánh nước không dễ dàng. Các bạn có cần nước nóng không? Tớ sẽ giúp các cậu đem về. Bạn học Nhiếp, làm phiền cậu giúp tớ mang một bình nước nóng về. Nhiều người đi bộ, bình giữ nhiệt lại chứa nước. Lỡ như bị bỏng thì không tốt, để tôi đi với cậu. Sự chu đáo của cô ta lại khiến Nhất Chiếu Hữu nhìn cô ta thêm một cái. Ngược lại, nếu so sánh thì Hà Tư Vi không hiểu chuyện hơn nhiều. Hà Tư Vi cụp mi mắt xuống, chỉ coi như không nhìn thấy. Những người có chỗ ngồi trên tàu đã đầy. Một trong số họ thấy bên này trống 2 chỗ ngồi, đến đây hỏi. Hà Tư Vi nhìn ra ngoài cửa sổ, nghe Đoàn Xuân Dung giọng khàn khàn, từng câu trả lời người hỏi. Nhất Chiếu Hữu và Đằng Phượng Cầm xe sắp lào đi thì mới quay lại. Trên xe có quá nhiều người, suýt nữa thì không kịp quay lại. Cậu còn thấy khó chịu không? Uống thuốc chưa? Thân thể không thoải mái. Cậu ấy bị đau họng còn mất ngủ. Chắc là bị nóng trong người rồi. Nóng trong người cũng không phải chuyện nhỏ. Rất nhiều bệnh đều là do nóng trong người. Cậu mở miệng ra tôi xem thử lưỡi của cậu. Đoàn Xuân Dung nghe lời mở miệng. Đằng Phượng Cầm bảo cậu ta thè lưỡi ra. Cậu ta liền đưa ra. Chắc Chí Hồng có mủ trên amidon. Sưng đỏ cục bộ. Cậu bị viêm amidon. Không phải là nóng trong người. Vậy làm sao? Bây giờ trên xe lửa, ít nhất cũng phải 3 ngày nữa xuống xe mới có thể mua thuốc. Tư Vi em có mang thanh giáng hoàn không? Có thì có, nhưng bạn học Đoàn uống chắc cũng không có tác dụng. Kiếp trước Đằng Phượng Cầm chính là như vậy, dựa vào việc khám bệnh cho người khác, còn đến thuốc sẽ đẩy vấn đề lên người cô ấy. Tư Vi, bạn học Đoàn vẫn là giai đoạn đầu, 4 viên thuốc chắc là đủ rồi. Đằng Phượng Cầm nói như vậy, nhưng lại khiến người ta hiểu lầm Hà Tư Vi tiếc thuốc. Đồng chí Đằng không cần đâu, tôi nhịn một chút là có thể qua rồi. Bạn học Đoàn cũng cảm thấy tớ tiết thuốc cho cậu sao? Hà Tư Vi, cậu hiểu lầm rồi. Đoàn Xuân Dung không phải người như vậy. Vậy ý cậu ấy là sao? Cậu không muốn cho thuốc? Tớ không muốn còn không được sao? Được rồi, tất cả là vì tôi nói nhiều. 3 người các em là bạn học. Đừng vì chuyện nhỏ này làm tổn thương tình cảm. Đồng chí này, nếu các bạn đã là bạn học, cô có thuốc lại không nỡ cho. Sao lại không có tinh thần giúp đỡ người khác vì niềm vui? Cô gái nhỏ bây giờ ích kỷ thật. Nhìn cũng rất đẹp. Không ngờ người đẹp tâm xấu. Mọi người hiểu lầm rồi, Tư Vi là đứa nhỏ con nhìn nó lớn lên từ nhỏ. Em ấy không phải người như vậy, chắc là trong hành lý trên tàu lửa không tiện lấy ra. Đây đâu phải là giải thích, chắc chắn là xác thực chuyện Hà Tư Vi keo kiệt. Đồng chí, đừng giúp cô ta biện mình nữa. Vừa rồi chúng tôi đều nhìn đây rồi, còn tốt bụng. Vậy cũng phải xem người ta có cảm kích không nữa. Đối mặt với ánh mắt xấu xung quanh, Hà Tư Vi mặt không biến sắc, cô ấy vẫn nhàn nhạt nhìn Đoàn Xuân Dung đến bạn học Đoàn. Tôi không lấy thuốc cho cậu, bởi vì cậu căn bản không bị viêm amidon, uống thanh giáng hoàn cũng không có tác dụng. Cô gái nhỏ, cô không muốn thì không cho. Tìm cớ làm gì chứ? Tư Vi, em mua bình tĩnh lại, là chị nhìn nhầm rồi, chị cũng chỉ là y tá, không biết nhiều. Đồng chí, con quá tốt bụng rồi. Người như cô ta, con còn giúp nó che giấu làm gì? Dì là người đã qua. Nhìn người vô tình nhất, một số người, chính là tâm độc. Con giúp nó cũng không biết ơn. Vậy Đoàn Xuân Dung mắc bệnh gì vậy? Nhất Triệu Hữu có bị những người xung quanh dẫn dắt không? Cậu ta chính là tin Hà Tư Vi. Mọi người yên lặng, mọi người không hiểu.
Bạn học Hà từ nhỏ đã đi theo bố học y. Ở chỗ chúng tôi có danh hiệu bác sĩ Tiểu Hà. Tôi tin vào y thuật của ông ấy. Đúng rồi, lúc nãy mọi người hiểu lầm rồi, Tư Vi y thuật rất tốt. Con mới đúng là kẻ múa rìu qua mắt thợ. Tư Vi, đều là chị không tốt, làm cho mọi người hiểu lầm em. Đằng Phượng Cầm khiêm tốn, lập tức chân thành xin lỗi. Mọi người nghĩ cô ta hiểu nhầm chuyện này cũng không trách cô ta được. Bạn học Hà, xin lỗi vì đã làm cho cậu bị hiểu lầm. Nhưng lúc này tớ không có ý đó. Tớ biết bạn học Đoàn không hiểu lầm tớ, cậu chỉ là bị ốm quá khó chịu thôi. Khi chúng ta ngồi đây, có rất nhiều người đến hỏi chỗ chồng có ai không. Lúc này cậu rất phiền trả lời. Lúc đó tớ đã phát hiện ra cậu đang cố nhịn sự khó chịu, trả lời câu hỏi của người khác. Tớ thực sự rất khó chịu. Lúc nóng lúc lạnh, ho khó thở, còn kèm theo triệu chứng thở gấp, đặc biệt là khi hoạt động có mùi hôi. Tớ nói đúng chứ? Đàn Sơn Dung liên tục gật đầu, xung quanh rõ ràng có tiếng hít khí ngược, móng tay trở nên xanh tím, là viêm phổi, chính là chứng thấp nhiệt ở phổi và dạ dày mà chúng ta thường nói. Cậu không có bị sốt, không cần uống thuốc, uống thêm nước, nhưng mấy ngày nay cậu bị táo bón phải không? Nhiệt xâm nhập vào trung phủ một huyệt vị trên cơ thể, phổi bị viêm ảnh hưởng đến ruột già, chỉ điều trị phổi rất khó có hiệu quả, cần 1 năm để loại bỏ các triệu chứng. Uống thuốc phế bệnh ninh, trị tấn gốc giúp đại tiện thông suốt, khí huyết lưu thông tốt, nhiệt ở phổi có thể được giải trừ, chắc là không có vấn đề gì nữa. Tôi có cả 2 loại thuốc này, cậu uống 1 ngày chắc là không có vấn đề gì nữa. Lý luận chuyên nghiệp của cô ấy, làm cho mọi người xung quanh đều kinh ngạc. Cô gái nhỏ, con có thể giúp dì bắt mạch được không? Mấy ngày nay đầu dì đau liên tục, con khám bệnh phải thu phí. Bắt mạch mỗi lần 5 đồng, mọi người ai đến trước? Đồng chí Nho, con khám bệnh cho bạn học cũng không cần tiền mà. Người phụ nữ này, dì cũng đã nói, cậu ấy là bạn học của con. Đồng chí Nhỏ nói đúng. Dì ra đời trễ mấy chục năm, sợ là có thể làm bạn học với cô gái nhỏ. Tên đáng ghét. Tóc còn chưa mọc đầy đã chọc lão nương. Lão nương bẽ gãy răng của cậu, bị kẻ léo mép trên ngang. Bà ta không nỡ tiêu tiền, cũng thuận thế tìm cầu thang xuống. Đoàn Sơn Dung uống xong thuốc lại xin lỗi Hà Tư Vi. Lúc này người xấu hổ nhất chính là đằng Phượng Cầm. Sau đó Hà Tư Vi liền lấy ra sách trung học để xem. Đằng Phượng Cầm bắt đầu nhìn thấy Hà Tư Vi lấy sách ra, tưởng là một cuốn sách y, kết quả sau khi nhìn thấy là sách giáo khoa trung học, trái tim khinh thường cười. Tư Vi, chị nhớ không phải em có rất nhiều tiểu thuyết sao? Chị Phượng Cầm đang nói về quyển nào? Nhà văn Liên Xô San Lờ Cấp, hay là tiểu thuyết pháp về của cá? Phải, là 2 cuốn sách đó. Chị xem 2 quyển nào? Lần này tôi cũng mang theo vài cuốn sách. Nếu chúng ta được chia cùng một nông trại, có thể đổi để xem. Sông Đông êm đềm vào năm 913. Sau khi 3 người đọc xong bài thơ, bên dưới có tiếng vỗ tay cũng vang lên, một người đàn ông mặc quân phục bước tới. Vừa rồi tôi nghe các cậu nói về cuốn năm 913. Tôi cũng đọc qua, đó là về của cách mạng Pháp. Đấu tranh giai cấp khốc liệt và tàn nhẫn, gặp gỡ những người cùng chí hướng. Không thể không thảo luận về tình tiết bên trong, thảo luận đến một nửa, rõ ràng nội dung kiến thức của anh ta không theo kịp. Tôi không đọc nhiều sách, nhưng chúng tôi còn có người đọc nhiều sách đến Quốc Bình. Anh đọc nhiều sách, hiếm khi gặp được người cùng chí hướng. Mau nói chuyện với mọi người. Hà Tư Vi nghe thấy cái tên này, nghĩ rằng sẽ không trùng hợp như vậy, nhìn thấy một người rất tự tin đứng dậy. Người đàn ông mặc quân phục. Đồng chí Thẩm là anh à? Thật trùng hợp, làm sao lại gặp nhau rồi đến Quốc Bình? 2 người biết nhau, căn nhà tôi thuê là của bạn học Hà đấy. Càng nhiều người lên và xuống tàu. Đây là ngày thứ 2 trên tàu. Người không có chỗ ngồi, có thể đặt tôi ở lối đi, sau đó ngồi trên túi. Đồng chí Quốc Lương, các anh lên xe giữa chừng phải không? Lên xe ngày hôm trước. Hôm qua không thấy các anh. Ngày đầu tiên có quá nhiều người lên xe. Thật ra ngày đầu tiên lên xe, họ đã để ý thấy bên này cô bé bị nghi ngờ có vấn đề về hành sáu, sau đó lại đảo ngược. Đó là một vở kịch hay. Vậy khi nào các anh xuống trạm? Chúng tôi sẽ xuống xe ở Gia Sĩ. Chúng tôi cũng đến đó xuống xe. Chúng tôi về quê còn chưa biết được đến nông trại nào, cũng không biết đến chỗ các anh. Có thuận đường không? Nếu thuận đường thì tốt rồi. Những chủ đề mà đằng Phượng Cầm nói thiên về chuyện gia đình, đời thường hơn. Bầu không khí có chút lạnh lẽo, rõ ràng là không tốt như vừa nãy. Đáng chú ý hơn, Lý Quốc Lương cũng không quen giống phụ nữ, lại dẫn chủ đề trở lại với văn học. Hỏi hi người Nhất Triệu Hữu và Đoàn Xuân Dung, các tác phẩm văn học các cậu xem, có xem về quân sự các loại không? 2 người lắc đầu. Lý Quốc Lương cũng cảm thấy mình nghĩ quá nhiều. Người trẻ hiện nay có thể đọc những sách này đã là rất ít. Họ chỉ là học sinh, cũng không phải lính. Tôi đã đọc một số văn học quân sự chú ý đều đồn về phía Hà Tư Vi. Kiếp trước cô ấy là một người không có cảm giác tồn tại, tái sinh trở lại, cô ấy cũng chưa từng nghĩ tới giống như đằng Phượng Cầm, muốn thu hút sự chú ý. Đời người chỉ sống một lần, ánh mắt người khác không quan trọng, bản thân là quan trọng nhất. Vậy cô nghĩ sao về chiến dịch Liêu Thẩm? Tôi chỉ có thể hiểu thông qua những gì mình thấy và hiểu, nói một số ý kiến của tôi. Sau đó Hà Tư Vi từ bước đi đến quá trình phân tích trận chiến Liêu Thẩm. Vì sao không đánh, biết mà không làm, chiến lược lấy sở trường của mình tấn công vào sở đoàn của địch, phân tích quan điểm của cô ấy. Cô gái nhỏ. Tôi cũng chỉ tùy biện nói. Bộ thuật ngữ này
Đừng quan tâm đúng hay không, không thể dọa được một đám người à. Câu này không đúng. Từ phân tích của cô cho thấy, tôi biết cô đã xem rất nhiều sách về quân đội. Giới trẻ ngày nay có tầm nhìn rộng, tin vào tương lai đất nước chúng ta, chắc chắn sẽ ngày càng mạnh hơn. Bạn học Tư Vi, các tác phẩm quân sự của cậu lần này có mang theo không? Lần này đi Bắc Đại Hoang không biết còn có thể trở về không? Tớ mang theo rất nhiều sách. Nếu cậu muốn xem, tớ có thể cho cậu mượn. Dưới sự dẫn dắt của Lý Quốc Lương, Thẩm Quốc Bình cũng nói ý kiến của mình. Anh ta là quân nhân, nói càng hay hơn và độc đáo. Hà Tư Vi vừa lắng nghe, đồng thời trong lòng thầm nói một câu đặc sắc. Bạn học Hà, vậy cô có thể nghe ra lý thuyết và quan điểm của Quốc Bình, nó đến từ đâu không? Đồng chí Quốc Lương, anh hỏi như vậy là làm khó Tư Vi rồi. Một cô gái làm sao có thể hiểu được sâu sắc như vậy? Có phải là kiệt tác quân sự của cô Lâu Sweet không? Lời của Đằng Phượng Cầm còn chưa nói xong, đã bị cắt ngang bởi giọng nói mềm mại của Hà Tư Vi. Cô gái nhỏ không tệ đó. Bọn họ đang trong quân đội, cho nên xem sách như vậy rất nhiều. Một cô gái vừa tốt nghiệp trung học có thể hiểu những điều này, mới làm cho người ta ngạc nhiên. Hà Tư Vi không biết, góc môi hơi nhếch lên của anh ta đã phơi bày trái tim anh ta, thể hiện sự tự mãn nhỏ bé của anh ấy, giống như một học sinh tiểu học chờ được giáo viên khen ngợi. Hay đấy. Là một cuốn sách nổi tiếng thế giới về lý luận chiến tranh, không kém gì nghệ thuật chiến tranh của Tôn Tử Trung Quốc, rất nhiều người thích đọc lý luận chiến tranh đều hiểu. Thẩm Quốc Bình không khen ngợi, mà dùng giọng điệu bình thường để bàn luận một cách khách quan. Khóe môi Hà Tư Vi uy nghiêm cứng lại một chút, một đôi má lúm đồng tiền cũng rơi xuống. Quả nhiên vẫn là một đứa trẻ. Lúc này đợi đến nơi xe ngựa kết nối với nhau, Lý Quốc Lương mới giáo dục anh ấy đến nhìn cậu xem. Như một tảng đá, thảo nào không tìm được bạn gái. Cô gái nhỏ biết rất nhiều. Cậu đã thấy được bao nhiêu người, cho dù có thấy, cũng không có được góc nhìn độc đáo của cô bé. Người còn non trẻ càng cần được rèn giũa, kiêu ngạo khiến người ta thất bại. Cậu tưởng đây là lính dưới tay cậu à? Lý Quốc Lương cũng biết nói không được, người này không phải là kiêu ngạo, bản thân vốn dĩ đã là vật đang lao nhanh. Thay đổi chủ đề, lần này thật sự định bắt lão gia trở về. Sau khi lão gia về quê, sau đó bên trên nói ông ta cũng không về. Sức khỏe ông ấy càng lúc càng không tốt, để một mình ông ấy ở đó tôi cũng không yên tâm. Nếu như tôi qua một góc nói chuyện với cậu, chẳng phải là để mọi người hiểu lầm sao? Ngồi 3 ngày 3 đêm tàu hỏa cuối cùng cũng đến nơi. Kết trước nơi này chôn vùi cả đời cô ấy, tái sinh trở lại. Cô ấy muốn thay đổi cả đời cũng phải bắt đầu từ đây. Bạn học Hà, để tớ giúp cậu nhắc súng tàu hỏa nhé. Hành lý cũng không mang được, cho đến khi đến nông trại thì làm sao có thể làm việc được, tớ tự làm được. Nói hay làm đến Lý Quốc Lương, thích cô gái nhỏ này, có văn hóa lại có sức mạnh xương cốt. Nhưng Hà Tư Vi nói thì dễ dàng. Lúc xuống tàu vẫn là vì hành lý trên người quá lớn. Suýt chút nữa cả người trực tiếp ngã xuống tàu. Đó là người đón các cậu đúng không? Mau đi đi, nhìn theo hướng của anh ta, Hà Tư Vi nhìn qua đó. Tạ Tiểu Dương, chúng tôi ở đây. Khi giọng của cô ta vang lên, Tạ Tiểu Dương đã nhìn thấy bọn họ rồi, đồng thời sải bước đến bên này, cuối cùng cũng đến. Sau khi xác định ngày các cậu đến, tôi đếm ngón tay từng ngày. Cuối cùng cũng gặp được người. Nếu như vậy, kiếp trước Hà Tư Vi trẻ tuổi lại không biết chuyện, sao có thể không hiểu lầm tâm tư của Tạ Tiểu Dương đối với cô ấy, cho nên mới rơi vào hố sâu. Sau khi từ nhà ga đi ra, 4 người được đưa đến máy kéo cách đó không xa. Tư Vi chờ một chút rồi lên xe, chúng ta đến bên kia nói chuyện. Tạ đại ca, có chuyện gì thì nói ở đây đi. Tạ đại ca, không phải là anh Tiểu Dương ngọt ngào và mềm mại quen thuộc. Tư Vi, đừng bướng bỉnh. Không nghe lời ngươi thì gọi là bướng bỉnh sao? Ngươi nghĩ ngươi là ai vậy? Tư Vi, anh thật sự có chuyện muốn nói với em, về bố em. Mọi người trên xe đều nhìn họ, đều nghĩ rằng là một cặp tình nhân đang cãi nhau. Tiếng cười mập mờ. Tạ đại ca, anh muốn nói về phương diện nào của bố tôi? Có biết tại sao bố tôi lại nhảy lầu không? Vừa gặp mặt, anh đã vội vàng nói với tôi, ngoại trừ chuyện này, cũng không có chuyện gì có thể khiến anh muốn nói với tôi như vậy. Bầu không khí vốn dĩ mập mờ và dễ khiến người ta liên tưởng, bị đánh vỡ bởi hai chữ nhảy lầu. Tư Vi, em và Tạ Tiểu Dương đến bên cạnh nói chuyện đi, có một số việc cũng không tiện mọi người nghe. Có gì bất tiện vậy? Bố tôi nhảy lầu không có gì phải giấu cả. Tạ đại ca, cứ nói đi. Tôi không quan tâm mấy thứ đó, hơn nữa mọi người đang đợi trên xe, chỉ có tôi đặc biệt không lên xe. Như vậy không tốt. Sự việc đang phát triển theo hướng mà Tạ Hiểu Dương không thể đoán trước được, hắn cũng cảm thấy không đúng, không điều kéo nữa, càng kéo càng lớn. Tư Sáu, em hiểu lầm rồi. Anh không phải muốn nói chuyện của thầy, là chuyện giữa anh và em. Giữa chúng ta có chuyện gì chứ? Tạ đại ca, anh nói như vậy làm tôi rất khó xử. Nếu tôi qua một bên nói chuyện với anh, chẳng phải là khiến cho mọi người hiểu lầm rồi sao? Tư Vi, em đang nói gì vậy? Anh vẫn luôn coi em là em gái, em nghĩ nhiều rồi. Em đến bên này, anh chỉ muốn quan tâm em. Thì ra là như vậy, đó là tôi nghĩ nhiều rồi. Tạ đại ca, xin lỗi. Tôi cũng không muốn nghĩ nhiều. Trên đường đi, chị Phượng Cầm nói về chuyện hai chúng ta, tôi mới nhận ra anh là học trò của bố tôi. Tôi cũng nên giữ khoảng cách với anh, không thể để người ta sinh ra hiểu lầm khác. Tạ Tiểu Dương nhìn lên máy kéo. Đằng Phượng Cầm nhìn ánh mắt của Tạ Tiểu Dương, mắt bối rối. Bình thường, cô ta vừa công khai vừa ngấm ngầm, luôn đề cập đến mọi thứ trước mặt Hà Tư Vi. Nhưng trước đây cũng không sao. Ai ngờ sau khi bố Hà chết, suy nghĩ của Hà Tư Vi đột nhiên thay đổi. Bây giờ trước mặt Tạ Tiểu Dương còn tố cáo. Anh nói mà sao cô gái nhỏ này, sao đột nhiên lại xa lạ với anh?
Tạ đại ca lần này về quê được phần đến chỗ anh. Tôi cũng ngạc nhiên, bố tôi đột ngột qua đời, cũng khiến tôi không vượt qua được. Trước khi ông ấy chết, anh thường viết thư cho ông ấy. Trong thư, hỏi cũng là một số lý thuyết về y học cổ truyền Trung Quốc. Trước khi anh về quê cũng học y 2 năm, lại gửi thư với bố tôi 2 năm. Tính toán cũng học 4 năm, xem ra cũng có thể tự mình đảm đương một phía. Đó là điều bố tôi muốn thấy nhất. Về phần sau khi tôi đến bên này, anh không cần lo, mọi người có thể chịu khổ, thì em cũng có thể chịu. Anh không cần vì làm cho em đặc biệt, làm cho người khác không hài lòng với bạn. 18 cũng không nhỏ, là người lớn rồi, có thể một mình, nói vài từ. Từ Vi ở trước mặt mọi người, nói do mối quan hệ giữa cô ấy và Tạ Tiểu Dương, cũng nói ra suy nghĩ của cô ấy ra ngoài. Từ Vi em muốn mạnh mẽ, chứng minh bản thân mình có thể, anh có thể hiểu và ủng hộ em. Sau khi biết em sẽ về quê, anh đã nhờ người chỉ định em về phía anh. Cũng là muốn thay thế chăm sóc em. Tạ đại ca, mọi người đều muốn làm chủ thay em. Đây là cuộc đời em, sao lại không hỏi suy nghĩ của em? Mọi người, chị Phượng Cầm nói vì chăm sóc em mà chọn về quê. Cũng may chị ấy về quê cũng có thể giải quyết vấn đề của gia đình họ. Dù sao chị ấy không về quê, em trai chị ấy không có đơn vị nhận thì phải về quê. Cảm giác tội lỗi trong lòng tôi bớt đi một chút. Anh lại vì muốn tiện chăm sóc cho em. Phần em đến nơi này. Tạ đại ca, anh hiểu tôi. Tôi không thích phá quy tắc, càng không muốn bị thiên vị. Tôi chỉ là một đứa trẻ bình thường. Mọi người muốn tốt cho tôi hiểu, nhưng để người khác nhìn thấy sẽ nghĩ về tôi như thế nào? Hơn 10 người trên máy kéo xem nửa ngày, cũng không nhịn được nhỏ giọng nắt đầu bàn luận. Có người cảm thấy Hà Tư Vi không biết ơn, người khác đối xử tốt với cô ấy không biết ơn mà còn tức giận. Tạ Tiểu Dương có chuyện gì về rồi nói sau. Trước tiên hãy để thanh niên Hà lên xe. Tạ Tiểu Dương mất mặt, trong lòng cũng có tức giận, thầm nghĩ nếu chịu khổ một chút thì sẽ không còn cứng miệng như vậy nữa. Được rồi, là bọn anh đã làm sai rồi, không hỏi ý kiến của em, không nghĩ em đã là người lớn. Chuyện này để đến doanh trại rồi nói sau. Em lên xe trước đi. Đến sau khi lên xe, người máy kéo một ngày một đêm đã đến trang trại. Ôi chúa ơi, đây là đâu vậy? Mọi người đều dậy rồi, đi đường vất vả. Tiểu đoàn nông trại của chúng ta gặp nhau lần đầu năm ngoái, chỉ có 3 trang trại. Bây giờ hưởng ứng lời kêu gọi từ cấp trên, năm nay yêu cầu bắt đầu hành quân đến vùng đất hoang. Các bạn đều là thanh niên trí thức có văn hóa. Gánh nặng trên chặng đường mới của việc khai phát và xây dựng, các bạn phải gánh vác. Các công trình nối tiếp nhau, Phương Đại Cam đã đến rồi. Tiếp theo sẽ có người hỏi từng người các bạn muốn đi đâu. Hôm nay sẽ là một bữa tiệc chào mừng nhỏ cho các bạn. Mọi người ăn uống ngon nhé. Ông Châu nói xong rồi đi. Dưới sự giới thiệu của 2 nhân viên, mọi người đều biết hiện nay có 3 nông trại. Mỗi trang trại có một số nhóm sản xuất, liên minh xử lý. Đồng chí Tư, tiểu đoàn trưởng vừa nói chúng tôi tiến vào vùng đất hoang. Thế nghĩa là sao? Mọi người đừng vội. Trước tiên đi rửa mặt và thu dọn đồ đạc. Sau đó tập trung ở sân. Tôi sẽ xem xét tình huống, nói chi tiết cho mọi người. Mọi người vừa dậy, được cậu ta nhắc nhở, không dám chậm trễ, đều quay về thu dọn hành lý. Nữ thanh niên dậy sớm, đồ đạc sớm đã thu dọn xong rồi. Các đại đội dưới quyền doanh trưởng còn tệ hơn phải không? Chắc là không đâu. Chúng ta qua bên này không có kinh nghiệm. Thật sự muốn để chúng ta tự mình xông pha sao? Vậy thì không phải là búp bê chưa cai sữa, bị ném vào đàn sói sao? Sói à? Chỗ chúng ta đâu đâu cũng có sói. Chưa kể ở đây không có người. Làm sao có thể không có sói? Được rồi, đừng dọa người ta. Sau đó Tư Hải đưa mọi người đến nhà ăn. Trong nhà ăn có 4 cái bàn tròn lớn. Đây là lớn mà trang trại lợn tự nuôi. Mọi người ăn uống thoải mái. Nói xong thì đi. Với lời của tiểu đoàn trưởng Chu trước đó, tâm trạng mọi người rất nặng nề. Đằng Phượng Cầm ra ngoài rồi. Tôi thấy hình như cô ta đang đuổi theo đồng chí Tạ kia. Tôi biết rồi. Sợ là ăn xong bữa sáng phải chia chỗ. Ngày nay còn việc phải làm. Ăn no trước. Sáng sớm đã chuẩn bị một bữa ăn thịnh soạn như vậy, có thể thấy sau bữa ăn sẽ phải chia chỗ. Kiếp trước cũng vậy. Đoàn Sơn Dung cũng chỉ muốn nhắc nhở Hà Tư Vi thôi, cô ấy biết là được. Nghĩ thế nào làm thế nào là việc của Hà Tư Vi, cậu ta cũng không cần lo lắng nữa. Trước đây Tạ Tiểu Dương từng nhắc đến khi viết thư cho bố tôi, bên này còn có đội chăn nuôi bò, nhưng lý do khái niệm về nông thôn cho đến nay, không ai muốn làm người quản bò. Cậu có thể xem xét tình trạng thể chất của mình. Đến đó cũng tốt. Đoàn Sơn Dung thân hình gầy, xương hàm rất cao, mặt khô héo màu vàng sáp, không nói chuyện, lông mày cũng nhéo chặt, cho người ta cảm giác trông đau đớn, giống như bị bệnh tật tra tấn trong một thời gian dài. Theo tiểu đoàn trưởng nói, môi trường chúng ta đi có thể rất khó khăn. Chúng ta từ nhỏ đến lớn chưa từng làm nông nghiệp, làm vào mới thế lực bất tòng tâm. Lấy ví dụ đơn giản nhất là đào cống thoát nước. Thể chất như chúng ta có thể đào được bao nhiêu? Đến khẩu phần ăn, lương thực được chia theo công điểm. Nếu như vậy, chúng ta còn không đủ ăn. Mắt Đoàn Xuân Vinh đầy ngạc nhiên, không đợi mở miệng đi đến bên 2 người, nâng cầm lên với 2 người, bảo 2 người đi theo. Tiểu Dương, chuyện của Tư Vi nhờ cậu rồi. Cậu chỉ cần sắp xếp tốt cho Tư Vi là được. Bên này tôi được chia đến đâu cũng được. Bên này tiểu đoàn có bệnh viện, tôi đã trao hỏi với bạn bè rồi. Đã nói sẽ thông báo cho tớ biết ngay. Bên này cậu cũng đừng vội. Thầy đối xử với tớ không tệ, mặc dù bị người ta nói tớ đi cửa sau. Tớ cũng không thể Tư Vi chịu khổ. 2 người rõ ràng muốn kết thúc cuộc trò chuyện. 3 người không dám ở lại lâu, nhỏ tiếng rời đi.
Sau khi trở về thấy mọi người đều tụ tập lại với nhau, Hà Tư Vi liền nghe thấy Đằng Phượng Cầm đang chỉ huy, người đàn ông đang nằm trên mặt đất. Mọi người tản ra một chút, để có không khí cho bệnh nhân. Mọi người phối hợp lùi về sau vài bước, như thế này. Hà Tư Vi cũng nhìn rõ tình hình bên trong. Lão Chu sao thế, lúc nãy người còn có ý thức. Tớ hỏi một vài câu. Ông ấy bị chóng mặt. Các triệu chứng như mệt mỏi, đổ mồ hôi, chắc là có giật do hạ đường huyết. Các cậu đi lấy ít kẹo qua đây. Hạ đường huyết cũng có thể gây đột quỵ à? Tôi bị động kinh mới đột quỵ. Đằng Phượng Cầm đối mặt với nghi ngờ của mọi người không trả lời. Thầy Chu có bị tiểu đường không? Do lượng glucose hấp thụ quá ít, hoặc do tiêu hao quá nhiều mà gây ra, có thể do vận động quá mệt. Thường thấy ở bệnh nhân tiểu đường, ông ấy run rẩy và mất thị giác tạm thời, khi não bị thiếu oxy nghiêm trọng. Sẽ xuất hiện toàn thân co giật và các biểu hiện như rối loạn ý thức. Đối với chứng động kinh, người có triệu chứng nhẹ có thể biểu hiện co giật cục bộ ở tay chân. Người có triệu chứng nặng có thể xuất hiện cơn co cứng và co giật toàn thân. Nhưng có một chướng ngại. Từ các triệu chứng của thầy Chu, đó có lẽ là cơn động kinh do hạ đường huyết gây ra. Tôi có một viên kẹo. Như vậy không được, lấy đừng bỏ vào nước. Cậu đi tìm nước đường. Tôi dẫn người đưa thầy Chu vào nhà trước. Sau đó, 4 thanh niên hợp lực nâng người lên, Đằng Phượng Cầm theo sau, dưới sự dẫn dắt của Tạ Tiểu Dương vào nhà rồi, đến một nơi xa lạ, tương lai không biết thế nào, lại có người ngã bệnh, tâm trạng mọi người cũng nặng nề. Nói xong rồi, bên trên phản ứng rồi. Đúng lúc có một đại đội cần tìm một trí thức thanh niên thay thế những nhân công cũ. Bạn học Tư Vi, cảm ơn cậu, tôi chỉ nói một câu, là do cậu may mắn. Có lẽ Đằng Phượng Cầm sẽ phải ở lại doanh trại này rồi. Lúc này một nhân viên khác đến, tập hợp mọi người, nói hết ý của bên trên. Giống như những gì tiểu đoàn trưởng Chu nói sáng nay, chỉ là bạn có thể tự chọn nơi mình muốn đi. Mọi người nghĩ xong, bây giờ có thể đến đăng ký. Thời gian gấp nhiệm vụ quan trọng, đã vào mùa thu rồi, bên này mùa đông đến sớm, phải ổn định trước khi trời lạnh. Hà Tư Vi vừa muốn lên đăng ký, đã bị người ta kéo từ phía sau. Tư Vi bên em, anh đã sắp xếp xong rồi. Lát nữa đăng ký em trực tiếp báo là trang trại Thăng Nhân là được. Bên đó anh có người quen. Sau khi em qua đó, bình thường còn có thể chăm sóc em một chút. Vừa rồi Đằng Phượng Cầm cứu thầy Chu. Bên trên biết cậu ấy từng làm y tá ở bệnh viện. Sẽ ở lại bệnh viện bên này. Tư Vi, nghe lời đi, dù em nghĩ gì. Chúng ta sẽ nói chuyện chi tiết sau khi ổn định được không? Tạ Tiểu Dương thấy cô ấy im lặng, chỉ xem như là đồng ý, hắn không thể ở đây lâu hơn, trước tiên rời khỏi đến Nhất Triệu Hữu và Đoàn Sơn Dung. Cũng đang ở đây quan tâm nhìn cô ấy, mấy ngày ở cùng nhau, họ đại khái cũng hiểu được suy nghĩ của Hà Tư, cô ấy không muốn dựa vào bất cứ ai đến đồng chí. Tôi đăng ký dọn đất hoang cùng mọi người, tên gì? Đến Hà Tư Vi. Thanh niên có học thức khác hiểu lầm là được Tạ Tiểu Dương ủy thác, muốn đi cửa sau cho Hà Tư Vi, sống lại lần nữa biết rất nhiều sự thật. Hà Tư Vi biết, người đăng ký không thích Tạ Hiểu Dương, thậm chí còn có chút tư thù. Cô thật sự muốn đi khai hoang đến người đàn ông nhìn cô ấy thêm vài cái. Cuối cùng không nói gì, chỉ gọi người tiếp theo đến Tư Vi. Thật ra Tạ Tiểu Dương nói cũng không sai, qua bên này có người chăm sóc cũng tốt hơn. Tớ được đối xử đặc biệt không công bằng với mọi người. Mọi người đều đóng góp cho Tổ quốc, chỉ có tớ là đặc biệt. Tôi nghĩ thanh niên Nhất nói cũng đúng. Bất kể người khác nghĩ gì, vừa đến đây có một nơi tốt, thật sự không dễ dàng. Trang trại Thăng Nhân là trang trại cũ, xây dựng năm 56, hoàn hảo về mọi mặt. Tôi là người nhà, biết thêm một chút về những điều này. Nhiều người về quê, tất cả đều hy vọng được phân đến trang trại Thăng Nhân. Tôi còn trẻ, cũng không muốn bỏ lỡ trải nghiệm cùng mọi người trưởng thành. Lưu Tiểu Yến thấy cô ấy nhiệt tình như vậy, cũng không khuyên thêm nữa. Tạ Tiểu Dương, anh xem bây giờ sắp xếp như thế nào. Cô ấy muốn tạo dựng sự nghiệp, tôi cũng không thể ngăn cản cô ấy. Vậy thì cho cô ấy đến nơi cần người nhất, nơi khó khăn nhất đi. Vậy được, đến lúc đó anh đừng có sót. Khi danh sách được công bố, Hà Tư Vi được giao cho trang trại khai hoang. Đó là một trang trại không thể nghỉ ngơi trong 4 mùa. Mùa đông lạnh giá không thể tưởng tượng nổi. Tư Vi đến nơi nào cần thì chúng ta đến nơi đó. Không sao đâu, đến rất vui vì hai người được chia cùng nhau, có thể chăm sóc lẫn nhau. Lưu Tiểu Yến lo lắng cho hai người cũng không giúp được gì, chỉ có thể lựa lời an ủi mà nói, sau này chúng ta sẽ sống cùng nhau nhiều năm, không cần lo lắng và sợ hãi. Thanh niên Hà, cảm ơn cậu. Hà Tư Vi nhìn Vương Quý Trân, không thể không nghĩ đến bản thân mình ở kiếp trước. Hình như cũng thật hèn nhát và không thể giúp được, luôn muốn dựa vào người khác. Thầy Chu bây giờ rất nguy hiểm, bạn của cô nói cô có thể chữa trị, mời cô qua đó xem với tôi. Tình trạng khẩn cấp. Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Bên trên sắp xếp hai cô gái đến đây có thể làm được gì chứ? Anh nhìn xem hai người bọn họ, tay không nhấc được vai không thể vác. Đây không phải là trò đùa sao? Không, người này chúng ta không thể nhận. Mau trả họ về tiểu đoàn. Trong tập trước, Hà Tư Vi nghe thấy là thầy Chu thì không hề ngạc nhiên. Tư Vi, lúc này uống nước đường xong, thầy Chu đã ổn lại rồi, sao đột nhiên lại co giật? Tư Vi, bệnh của thầy Chu em để tâm một chút.
Hà Tư Vi không để ý đến hắn, trực tiếp nắm lấy cổ tay của thầy Chu. Mạc Thần Nhàn lại nhìn lưỡi của thầy Chu. Chất lưỡi đỏ, rêu lưỡi trắng dày và nhờn. Có ai bình thường sống chung với thầy Chu không? Tôi muốn hỏi vài điều. Tôi sống cùng với thầy Chu. Thầy Chu thường bị đau đầu và buồn ngủ, triệu chứng suy nhược toàn thân, không có tình trạng tỉnh dậy do đờm độc trong họng. Tình trạng co giật này của ông ấy đã từng xảy ra trước đây rồi, hay hôm nay là lần đầu tiên? Thầy Chu trước đây không có tình trạng co giật, nhưng 2 tháng nay, ông ấy thực sự bị đánh thức bởi đờm, nhức đầu và toàn thân không có sức lực. Thầy Chu 2 tháng nay cũng sẽ thỉnh thoảng nói. Thầy Chu thường có thể nói, người thân của ông ấy từng có tình trạng co giật này. Tiểu đoàn trưởng Chu không có tình huống này. Tiểu đoàn trưởng Chu có phải là tiểu đoàn trưởng Chu mà cô ấy nghĩ đến không? Hà Tư Vi, anh Đồng Kế Bân này là bảo vệ của tiểu đoàn trưởng Chu. Thầy Chu là chủ thứ 2 của tiểu đoàn trưởng Chu. Tôi biết rồi, thầy Chu bị động kinh, cũng chính là thứ mà chúng ta thường gọi là dương giác phong, chắc chứ? Nhưng vừa rồi Đằng Phượng Cầm nói chỉ là hạ đường huyết mà. Thời tiết sáng sớm và buổi tối lạnh, những người bị đông lạnh sẽ bị đau đầu và toàn thân không có sức. Thầy Chu có lẽ chỉ là bị đóng băng. Từ mạch và lười có thể thấy. Tim và gan nóng dẫn đến chứng động kinh. Từ phản ứng của thầy Chu thấy, co giật kèm theo chảy nước dãi ở khóe miệng, mất ý thức khi lên cơn, là triệu chứng của bệnh động kinh. Vậy phải làm sao? Khi bệnh phát tác, không thể uống thuốc, có thể uống thuốc trong giai đoạn ổn định. Đợi một lát đã, chắc lát nữa sẽ bình tĩnh lại. Tư Hải nhìn về phía thầy Chu, cơ thể vẫn còn co giật, nhưng không có phản ứng dữ dội như vừa rồi. Với lời của Hà Tư Vi đã tin một nửa. Thanh niên Hà, vậy đợi đến khi ổn định thì điều trị như thế nào? Ăn gì chứ? Dùng Nachiphenaton và Lumanon, 2 loại thuốc này là được rồi, dùng cả hai cùng lúc. Sau 10 ngày ngừng dùng Nachiphenaton, chỉ dùng Lumanon 3 lần một ngày. Thầy Chu cũng không phải là di truyền, nên dễ dàng điều trị. Hà Tư Vi mắt khép hờ, không biểu cảm. Về phần Tạ Tiểu Dương cướp công lao, sắc mặt cũng bình thường. Bây giờ chúng ta bên này rất thiếu hụt. Có phương pháp điều trị y học cổ truyền Trung Quốc không? Tạ Tiểu Dương biết thuốc Tây vẫn là tên dễ nhớ. Y học Trung Quốc đương nhiên có đơn thuốc, nhưng hắn học Trung y 2 năm không nhớ nổi đơn thuốc. Y học Trung Quốc của chúng tôi rất rộng và sâu sắc, đương nhiên là có. Tư Vi ở bên chúng tôi là bác sĩ Tiểu Hạ nổi tiếng. Điều này không thể làm khó em ấy. Đăng Phượng Cầm và Tạ Tiểu Dương muốn nhận công lao. Đây là thứ Hà Tư Vi không quản được, nhưng không hỏi ý kiến cô ấy. Tự tiện làm chủ cho cô ấy, muốn đặt cô ấy lên lửa để nướng thì không được. Chị Phượng Cầm đừng nói vậy. Động kinh cũng chưa ra làm nhiều loại, tình trạng thể chất của mỗi người cũng khác nhau. Chị nói em lợi hại như vậy, nếu không đáp ứng được mong đợi của bệnh nhân, lại nói em là lang băm, em không thể cãi được. Chị biết em khiêm tốn, chị không nói nữa, không phải khiêm tốn, là sự thật. Động kinh không chỉ có bệnh dương giác phong, còn có chó dây, co giật mạnh, co giật nhẹ, co giật cơ thể co lại. Vì bệnh dương giác phong gặp nhiều hơn, cho nên người ta thường gọi động kinh đều là dương hàn phong, cũng chính là dương giác phong. Em đi theo bố em làm trợ lý, thời gian khám không nhiều, cho nên kinh nghiệm cũng không đủ. Hiện tại em nói thầy Chu là dương giác phong, cũng chỉ là ý kiến cá nhân của em. Ví dụ như trước đó chị Phượng Cầm nói thầy Chu là hạ đường huyết, đều có thể chẩn đoán sai. Chị chỉ là y tá, chẩn đoán sai cũng qua rồi. Em học y học Trung Quốc, nếu chẩn đoán sai thực sự là vấn đề rất nghiêm trọng. Để bảo đảm, hay là đưa thầy Chu đến bệnh viện đi. Đăng Phượng Cầm không muốn Hà Tư Vi nổi tiếng, đã đạt được mục đích, cả người cũng càng lúc càng thư giãn. Bảo vệ Đồng, cậu thấy sao? Thanh niên Hà, nếu điều trị theo phương pháp y học cổ truyền, cách chữa như thế nào, mất bao lâu để có thể thấy hiệu quả? Tư Vi, bệnh của thầy Chu không thể trì hoãn được. Em phải cẩn thận. Thật sự không được cũng đừng cố gắng, mọi người sẽ không trách em. Y học cổ truyền cho rằng dương giác phong là do đàm hỏa và nhiệt khô sinh phong. Vì vậy, phương pháp điều trị được tóm gọn là thanh đàm, làm mát, điều chỉnh khí gây rối loạn trong cơ thể. Thầy Chu là lần đầu tiên phát bệnh, không phải di truyền, liên tục uống 10 liều thuốc, động kinh ngừng phát tác, sau đó thay đổi sang dùng đại kim đan lâu dài, chắc là được rồi. Phương thuốc tôi sẽ viết, cậu dựa vào đó đi hái thuốc, 1 liều nấu thành 2 phần, sáng tối mỗi buổi 1 phần. Đại kim đan ở Trung y chắc là có bán, mua trực tiếp có sẵn là được rồi. Hà Tư Vi quay người đi sang một bên viết đơn thuốc. Lúc này thầy Chu cũng không còn co giật nữa. Hà Tư Vi lặng lẽ viết đơn thuốc. Khi nhận thấy bên cạnh có người đến gần, Hà Tư Vi ngưng bút. Tư Vi đưa cho chị. Chuyện này không cần phiền chị. Sống lại 2 kiếp, Đăng Phượng Cầm viết cái quỷ. Hà Tư Vi cũng biết cô ta muốn cái gì. Tư Vi vừa rồi chị còn nói với Tạ Tiểu Dương, em không nên đi khai hoang nông trại mới, em có y thuật, ở lại tiểu đoàn, bệnh viện bên này sẽ có rất nhiều không gian phát triển. Vừa vặn bên kia vẫn chưa đến đón em, chị đi thương lượng với Tạ Tiểu Dương một chút, tìm cách để giữ em lại. Chị Phượng Cầm, lòng tốt của chị, em nhận, nhưng chuyện của em sau này sẽ không phiền mọi người lo lắng. Tư Vi, em đừng tùy hứng, bọn chị là vì tốt cho em, nếu không phải vì em, làm sao chị có thể về quê được. Tạ Tiểu Dương còn cầu xin rất nhiều người vì em. Đây không phải là lúc tùy hứng. Lúc này Đồng Kế Bân đi đến. Thanh niên Hà, có vấn đề gì sao? Đây là phương thuốc, thầy Chu tỉnh rồi, tôi xem lại cho thầy ấy một lần nữa. Đồng Kế Bân cũng có ý như vậy. 2 người đi đến bên giường. Đăng Phượng Cầm bị bỏ qua đến có đột nhiên cảm thấy chóng mặt.
Sau cơn đau đầu, đau răng, đổ mồ hôi nhiều và nói nhiều, sáng nay đột nhiên bị ngất một lần. Tôi không nói với người ngoài. Sau khi tỉnh lại của thật có triệu chứng mà cô nói. Tôi ra chẩn đoán là động kinh, là giai đoạn đầu. Nếu có thời gian đến bệnh viện kiểm tra một chút thì tốt hơn. Thanh niên Hà, cảm ơn cô. Thầy Chu khách sáo rồi. Hà Tư Vi thấy người không sao liền ra ngoài. Thanh niên Hà, cậu lợi hại quá. Tôi đi theo bố từ nhỏ, nên đã học được một ít. Lúc này Tạ Tiểu Dương đuổi theo, anh vừa nói chuyện với Tư Hải rồi. Em ở lại doanh trại bên này, không cần phải đến nông trại. Không cần, tôi muốn thử thách một cái gì đó mới. Tư Vi, em đừng có tùy hứng. Thấy hai người nhìn chằm chằm nhau như nhìn chằm chằm thịt. Hà Tư Vi chán ghét, nói chuyện cũng không lịch sự nữa. Tôi tùy hứng, không nghe sự sắp xếp của anh là tùy hứng à? Tại sao cuộc sống của tôi phải lắng nghe sự sắp xếp của các người? Tư Vi, em đang nói gì vậy? Em không biết à, đến từ khi đón được người, đến bây giờ hết lần này đến lần khác mất kiểm soát. Sự kiên nhẫn của Tạ Tiểu Dương đã bị mài mòn rồi. Tư Vi em quá tùy hứng rồi. Xem em làm Tạ Tiểu Dương tức giận kìa, mau xin lỗi đi. Thanh niên Đằng, Tư Vi không phải làm trẻ con. Cậu ấy muốn làm theo ý mình, sắp xếp cuộc sống của riêng mình, tại sao lại là tùy hứng? Tôi thấy người không đúng là cô. Cô dựa vào cái gì mà sắp xếp cuộc sống của Hà Tư Vi? Nói không sai, tại sao cuộc sống của tôi phải do các người sắp xếp? Tôi vẫn muốn giữ thể diện cho mọi người, nên nhượng bộ hết lần này đến lần khác. Bây giờ xem ra tôi làm như vậy là sai rồi, không nên cho ai mặt mũi. Hà Tư Vi, anh và Phượng Cầm không muốn can thiệp vào cuộc sống của em, là không yên tâm em. Anh ở Bắc Đại Hoàng 2 năm. Anh biết môi trường ở đây tồi tệ như thế nào. Thầy đi rồi, mẹ kế em không quan tâm em, ngoài anh ra, còn ai quan tâm đến em nữa. Hơn nữa khi thầy còn sống đã nói rồi, tương lai chờ hai chúng ta lớn lên sẽ đến. Tiểu Dương, đừng nói chuyện này. Trên đường đến đây, Tư Vi 5 lần 7 lượt nhắc nhở tớ, đừng đợi hôn sự của hai người nữa. Việc hôn sự là chỉ có thỏa thuận miệng, hay là hai gia đình đã quyết định rồi? Bố tôi lúc đó chỉ nói đùa thôi. Nếu đã đùa thì đừng xem là thật. Vậy sau này ai dám nói đùa? Bọn anh không khuyên em, nhưng em phải hứa với bọn anh, nhất định phải chăm sóc bản thân. Nếu anh biết em không chăm sóc bản thân, anh không quan tâm em có muốn hay không, đều sẽ đón em đến chỗ anh chăm sóc. Vương Quý Trân miệng hơi mở, trông như nhìn thấy ma. Hà Tư Vi đã nói không khách khí như vậy rồi, bên kia không những không tức giận, vẫn rất bao dung và chu đáo. Vương Quý Trân làm sao cũng không ngờ lại như vậy. Tất nhiên tôi sẽ chăm sóc bản thân, đón đến bên anh chăm sóc thì không cần nữa. Vô thân vô cớ làm người ta hiểu lầm. Em là con gái của thầy anh, không ai có thể hiểu lầm. Đã là thời đại nào rồi, ai còn theo đuổi những tư tưởng cũ kỹ đó. Có nhân thầy, anh ở trong đội tuyên truyền ngân bước, chuyện này càng phải chấm dứt. Nếu như bị người ta báo cáo bị xử phạt thì hối hận cũng muộn rồi. Những lời nói nhẹ nhàng của Hà Tư Vi, Tạ Tiểu Dương lại cảm thấy tim mình thắt lại. Đúng vậy, điều này bị hắn bỏ qua rồi. Tôn sư trọng đạo, thầy là thầy của anh, bất kể thời đại nào cũng không thể thay đổi được. Người khác muốn báo cáo thì báo cáo đi, vậy cũng không được. Bố tôi đi rồi, không thể còn liên lụy đến anh nữa. Ông ấy dưới lòng đất có biết cũng sẽ khó an lòng. Tạ Tiểu Dương cắn răng, cứ như vậy đi. Hà Tư Vi biết điểm yếu của Tạ Tiểu Dương ở đâu, một cái nắm rất chuẩn, tin rằng sau này Tạ Tiểu Dương cũng sẽ không nhắc đến hai chữ thầy nữa. Tớ cảm thấy không quen biết Hà Tư Vi nữa đến không chỉ cậu, tớ cũng cảm thấy như biến thành người khác. Cậu cũng bớt giận đi, để nó chịu khổ vài ngày, sẽ tự đi tìm cậu thôi. Tạ Tiểu Dương trước đây cũng nghĩ vậy, nhưng lúc này không nghĩ vậy nữa. Thanh niên Đằng, cô ở đây à? Tôi còn định cho người đi tìm cô. Vậy cũng đỡ rắc rối rồi, tôi trực tiếp với cô là được. Vừa rồi bên kia bệnh viện Ngân Bước gọi điện thoại đến, trước mắt không thiếu người. Tuy nhiên, bên bộ phận nhà máy của trang trại Thăng Viên cần người. Người ở trang trại Thăng Viên vừa hay đến đón người. Cô dọn dẹp đồ đạc, đi với họ trước. Chờ bệnh viện Ngân Bước bên này thiếu nhân lực, tôi sẽ gọi cô quay lại. Đằng Phượng Cầm miệng hơi mở, ngơ ngác tại chỗ. Đằng Phượng Cầm nhìn về phía Tạ Tiểu Dương đến đi thôi, tớ đưa cậu đến đó. Đằng Phượng Cầm định mở miệng nói cô ấy ổn, nhưng lại bị nghẹn lại. Cô ta tưởng rằng Tạ Tiểu Dương sẽ an ủi cô ta vài câu, thậm chí mở miệng nói giúp đỡ. Kết quả đến bên kia, Tư Vi và Vương Quý Trân đã lên máy kéo rồi. Đến nửa trang trại, bắt đầu cuộc sống Bắc Đại Hoàng. Máy kéo dừng lại giữa chừng, cho người xuống lần 2, cuối cùng chỉ còn lại Tư Vi và Vương Quý Trân. Hơn 1 giờ sáng, máy kéo đã dừng lại. Đến chưa? Chắc là đến nơi rồi. Bố mẹ ơi, cuối cùng cũng đến nơi rồi, còn không đến. Thân thể này của tớ thật sự giả rời luôn rồi. Hứa Thế Vũ và Hà Tư Vi cùng nhau dọn dẹp. Vương Quý Trân sau khi nghỉ ngơi, hai vị đồng chí thanh niên xuống xe đi đến sư phụ. Phòng của trang trại đâu? Thấy chưa? Bên kia có đèn, nông trại ở trên đồi. Thanh niên Hà, lúc đi, thầy Chu cố ý dặn dò, đưa các người một chút, bên này đã là nơi gần núi nhất rồi. Đi theo con đường này về phía trước. Xe tải không vào được, người trong nông trại cũng không dễ dàng, nhưng đã gửi thư cho họ rồi. Treo đèn trên núi, tìm thêm 2 đồng chí nam nữa để đón cô. Tính thời gian, chắc là trên đường rồi. Tôi ở đây đợi cùng các cô, chờ các người gặp người của nông trại.
Tôi sẽ quay về đến sư phụ. Trời cũng tối, ông mau đi đi, hai chúng tôi tự mình từ từ đi lên núi. Hôm nay cảm ơn ông, phiền ông quay về thay tôi cảm ơn thầy Chu. Sau đó hai người đi lên núi. Đường buồn không dễ đi, hai người còn khiêng nặng đi được một hồi. Tư Vi, nếu mệt thì chúng ta nghỉ ngơi một lát. Các cô gái thành phố các cô chưa từng làm việc nặng, cũng không dùng sức nhiều. Từ nhỏ tôi đã quen làm công việc nông trại ở nhà rồi, cho nên không cảm thấy mệt mỏi. Chỉ có hai người, Vương Quế Chân lại thư giãn. Khi nói tiếng địa phương cũng nhiều hơn một chút. Mệt thì mệt, nhưng vẫn có thể kiên trì. Ngừng lại nghỉ ngơi cũng không nghỉ ngơi tốt, đều là mũi cắn. Đi bộ có thể tốt hơn một chút. Đợi khi lên núi, tớ tìm một ít thảo dược, làm một ít túi chống muỗi. Chúng ta mang trên người. Tư Vi, cậu lợi hại thật. Cái gì cũng biết làm, tớ không biết gì ngoài việc trồng trọt. Trồng trọt thì sao? Trồng trọt cũng là một môn học. Cậu bảo tớ làm tớ cũng không làm được. Sau khi lên núi, tớ còn muốn học cậu trồng trọt đây. Đúng rồi, đến lúc đó chúng ta mua chút hạt giống rau, có thể đào trên núi trồng một vườn rau. Cậu dạy tớ trồng rau, cái này không cần dạy, nhìn một cái là biết. Lần này tớ đến đây, mẹ tớ đã mang cho tớ một ít hạt giống, có củ cải, bắp cải và dưa. Những hạt giống này đều là nhà tớ tự phơi. Mẹ cậu tốt quá, mẹ tớ tốt lắm. Nhà tớ khẩu phần ăn không đủ, mẹ tớ để lại hết khẩu phần của mẹ cho tớ, bà ấy chỉ ăn khoai tây. Đi hơn nửa tiếng, cuối cùng cũng gặp được người xuống núi đón họ. Hai thanh niên trí thức 25 tuổi. Nhìn thấy chỉ có hai nữ thanh niên cũng sửng sốt. Chỉ có hai người thôi sao? Chào đồng chí, chúng tôi là người mới được giao đến trang trại lần này. Tên tôi là Hà Tư Vi. Tôi tên là Vương Quý Chân. Lý Học Cương. Bên trên sắp xếp hai cô gái đến đây làm gì được chứ? Nhìn họ xem. Tay không nhấc được, vai không thể vác. Đây không phải là trò đùa sao? Không được, người này chúng ta không thể nhận. Trả họ về doanh trại đi. Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Bạn có dám tin là bị người ta ghét bỏ trước khi đến đích không? Lý Học Cương, bên trên sắp xếp hai cô gái đến đây làm gì được chứ? Nhìn hai người họ xem. Tay không nhấc được, vai không thể vác. Đây không phải là trò đùa sao? Không được, người này chúng ta không thể nhận. Mau trả họ về doanh trại đi. Bên trên sắp xếp như thế nào thì làm như thế. Đưa người lên núi trước đi. Tôi phản đối đến Tiêu Thọ Căn, tôi là giám đốc nhà máy. Tôi không quan tâm, anh xem sắp vào đông. Bên dưới nông trại đều chờ đợi qua mùa đông. Không làm được việc, anh tự nói với cấp trên. Tiêu Thọ Căn tức giận, đi đến trước mặt Hà Tư Vi. Một tay nhấc cái túi lớn của Hà Tư Vi ném lên vai, vác lên. Sau đó cúi xuống nâng túi xách nhỏ của Vương Quý Chân lên, bỏ lại ba người bước đi. Đồng chí Tiêu Thọ Căn còn trẻ, tính tình thẳng thắn, nhưng tâm không xấu. Lời vừa rồi các cô đừng để trong lòng. Lý Học Cương giới thiệu ngắn gọn một chút bản thân và Tiêu Thọ Căn. Hai người, một là giám đốc nhà máy, một là phó giám đốc nhà máy, rồi dẫn hai người đuổi theo Tiêu Thọ Căn. Giám đốc nhà máy, trang trại của chúng tôi là điểm xây dựng mới. Có phải là mới xây trong năm nay không? Không phải năm nay, tháng này mới xây. Chiều nay chúng tôi cũng mới lên núi. Nếu không đã đến doanh trại đón các cô rồi. Lý Học Cương tưởng hai cô gái nghe thấy mới xây sẽ bị dọa sợ. Kết quả hai người ổn định không có bất kỳ phản ứng nào. Sau khi đi hơn 3 tiếng, cuối cùng cũng đến nơi. Đây là chuyện cả nhà đến à? Toàn bộ trang trại của chúng ta có ít công cụ hơn thế. Chúng ta đến đây để xây một trang trại mới, không phải đến đây để chơi. Lý Học Cương có tính tình tốt, không nói chuyện sẽ yên tĩnh nghe. Lúc này Hà Tư Vi và Vương Quý Chân trong đám cỏ dại cao hơn người, san bằng thành một khoảng trống, chỉ thấy hai cái lều đặt ở chỗ đó đến chỗ mới xây. Mọi thứ chưa được chuẩn bị. Sau này chúng ta cùng nhau xây dựng một ngôi nhà mới bằng hai tay. Hơn 3 giờ sáng, nói chuyện khích lệ với họ có ích gì? Trang trại là như vậy. Nếu sợ khổ, sáng sớm mai trở về doanh trại, vẫn còn kịp. Vương Quý Xuân vẻ mặt sợ hãi. Hà Tư Vi và Vương Quý Chân đang đứng dưới đèn dầu, có thể nhìn thấy rõ nét mặt của hai người. Bắc Đại Hoàng chỗ nào không khổ, chúng tôi là tham vọng, vậy thì sao? Trong mắt anh thì không thể chịu khổ làm việc được à? Trên đường đi Hà Tư Vi không có năng lượng để nói chuyện với anh ta. Người này vẫn chưa kết thúc, tưởng họ dễ bắt nạt. Tiêu Thọ Căn, thanh niên Hà nói không sai. Đừng nhìn người qua vẻ bề ngoài, tôi cũng phải chỉ trích cậu. Thái độ này của cậu không đúng. Phân người đến chỗ chúng ta, đó là đồng chí của chúng ta. Cậu phải sửa thái độ. Nhận thức tư tưởng cũng cần phải nâng cao lên. Tiêu Thọ Căn cười lạnh một tiếng, quay người đi. Tiêu Thọ Căn làm bằng đậu phụ. Sau này tiếp xúc nhiều các cô sẽ hiểu. Vừa rồi trên đường không hề dừng lại nghỉ ngơi. Cũng là Tiêu Thọ Căn đề nghị. Cậu ấy cũng là vì các cô. Nếu không nín thở, leo lên núi càng nghỉ ngơi càng mệt mỏi. Bình minh mới có thể tới được không nói. Các cô cũng không có thời gian nghỉ ngơi. Hà Tư Vi sửng sốt một chút. Thật ra Tiêu Thọ Căn phẩm chất cũng không tệ. Tiêu Thọ Căn rời đi đã trở lại.
Mí mắt rũ xuống đi qua ba người bọn họ. Mắt cũng không chớp một cái. Nửa đêm cậu đào cỏ làm gì? Đào một chỗ cho họ ở. Nếu không ngủ trong cỏ cho muỗi ăn à? Các cô xem, tôi nói không sai chứ? Lý giám đốc, Tiêu phó giám đốc. Các anh cũng mau đi nghỉ ngơi đi, chuyện sau đó bọn tôi tự làm là được. Bởi vì việc của chúng tôi khiến các anh vất vả rồi. Sau này mọi người cùng làm việc không cần khách sáo như vậy. Tư Vi, tớ đi tìm một ít cỏ khô để cháy bên trong. Trên núi có nhiều dã thú, đừng đi một mình vào ban đêm. Các cô dáng đợi đến trời sáng. Chờ sau bình minh. Đây chỉ là chỗ ở tạm thời. Dặn dò xong đã đi, cuộc sống mới vất vả nhưng làm cho Hà Tư Vi yên tâm. Chạy thật xa, cũng không cần lo lắng Đằng Phượng Cầm và Tạ Tiểu Dương tính kế. Càng không giống như kiếp trước. Kết hôn với người chồng suốt ngày đánh cô ấy. Sáng sớm hôm sau đến các đồng chí, làm theo chỉ thị bên trên, nông trại bán tử của chúng ta được thành lập từ hôm qua. Lần đầu trang trại, có rất nhiều vấn đề phải đối mặt. Nhưng tôi tin rằng với những nỗ lực chung của chúng ta, chắc chắn sẽ vượt qua nhiều khó khăn để xây dựng trang trại. Đồng thời cũng hoàn thành nhiệm vụ được bên trên giao phó. Nông trại bán tử làm gì, người cũ đều biết. Chỉ có Hà Tư Vi và Vương Quý Trân là người mới. Lý Học Cương còn cố ý giải thích cho hai người một chút. Bên này tuyết rơi sớm, đầu tháng 8. Nhưng đầu tháng 10, mỗi trang trại cần chuyển giao một phần. Giữ ấm. Nhiệm vụ nặng nề. Gọi mọi người họp cũng là giao nhiệm vụ. Trang trại của chúng ta tính cả hai thanh niên có học thức mới đến tối qua. Tổng cộng 22 người, nữ đồng chí có 8 người. Đồng chí Hà Tư Vi và đồng chí Vương Quý Trân là người mới. Tôi đã thương lượng với phó giám đốc Tiêu quyết định. Hai người họ nấu ăn. 6 đồng chí nữa còn lại đều là người cũ. Các bạn giải quyết vấn đề ăn và uống nước. Tất nhiên, trong khi bây giờ vẫn chưa hành động cho món ăn năm sau, còn cần mở đất hoang để trồng khẩu phần lương thực chúng ta cần. 5 đồng chí chặt cây. Giám đốc, thời gian gấp gáp nhiệm vụ nặng. Tôi và 5 nữ đồng chí khác chặt cây với các anh. Vấn đề nơi ở và việc khai hoang giao cho hai thanh niên mới. Giám đốc, tôi thấy ý kiến này rất tốt. Lý Học Cương không mở miệng. Hai thanh niên mới vừa đến. Một trong những cơn gió yếu cũng có thể thổi bay đi. Công việc nặng nhọc như vậy anh ta thật sự lo lắng không chịu nổi. Giám đốc nhà máy làm theo lời kế toán Tô nói đi. Tôi và Vương Quý Trân không có vấn đề. Hà Tư Vi không cảm thấy Tôn Hướng Hồng đang nhắm vào mình. Và Vương Quý Trân, công việc xây dựng nhiều, còn có nhiệm vụ nặng nề như vậy. Cô ấy và Vương Quý Trân cũng không phải là người giàu có, không cần phải được chăm sóc đặc biệt. Vậy thì giao cho các cô rồi. Sau khi học xong, khối lượng công việc lớn, mọi người không làm lỡ mất thời gian. Ăn sáng xong liền mang theo cưa lớn đi đốn gỗ. Sau lập thu, ngày ngắn lại, mọi người về ăn trưa đi. Một ngày không làm được nhiều việc, nên ăn 2 bữa. Chúng tôi sẽ nghỉ vào lúc trời tối. Cô xem sắp xếp là được. Lời chỉ lớn thế thôi, các cô có thể dọn thức ăn ra ngoài. Nơi chú Đằng sống đến chị Hướng Hồng. Không cần rắc rối như vậy. Tôi và Vương Quý Trân sống trong cái lều nhỏ đó là được. Khẩu phần ăn quan trọng, đặt trong lều an toàn. Cũng có thể tránh động vật trộm. Được, các cô xem sắp xếp là được. Cô gái nhỏ không hiểu lầm là bị chống đối còn chu đáo như vậy. Mặc dù nhìn yếu đuối, nó đã thay đổi ấn tượng ban đầu của Tôn Hướng Hồng. Hà Tư Vi, bên bộ phận lương thực mỗi tháng sẽ gửi đến. Chỉ là vấn đề nước uống của chúng ta còn phải giải quyết. Chúng tôi cũng là hôm qua lên núi, mới phát hiện không có nước. Hôm qua chỉ có 10 thùng nước trên núi. Hôm nay cô và Vương Quý Trân phải tìm nguồn nước. Là nhiệm vụ ưu tiên, trong trại chỉ còn lại Hà Tư Vi và Vương Quý Trân. Vương Quý Trân không biết bắt đầu từ đâu. Cũng không biết phải làm gì. Tôi đã nói với kế toán Tôn rồi. Chúng ta có thể ở trong cái lều nhỏ đó. Cậu đào đất trong lều xuống trước. Tìm một số cái đơn giản trên kệ gỗ để làm giường trước. Men rời khỏi mặt đất. Như vậy cũng tránh được lệnh. Tôi đến đó xẻng cỏ. Xẻng càng nhiều đất trống càng tốt để đào nền móng ra. Nếu không giữ ấm vào mùa đông, chúng ta sẽ cố gắng làm nhà trước khi tuyết rơi. Trong doanh trại, tôi đi gần đây tìm nguồn nước. Núi không an toàn. Tớ đi cùng cậu. Đi tìm nước một lúc chưa về được. Hai chúng ta cùng nhau đi, công việc bên này sẽ bị trì hoãn. Hồi nhỏ tôi thường cùng bố tớ lên núi, không đi lạc được. Tớ tự đi là được. Vậy thì đừng đi quá xa. Vương Quý Trân nghe thấy cô ấy từng vào núi cũng yên tâm. Hà Tư Vi lại lấy ra 2 cái bánh mè đến không được. Tớ không thể lấy. Xem xét sự thiếu hụt lương thực, chưa kể bánh mè, Vương Quý Trân ở nhà cũng chưa từng ăn. Tớ không mang nhiều. Mọi người đều ở đây không tiện lấy ra. Buổi sáng ăn một chút lại phải làm việc một ngày. Làm sao làm nổi. Hà Tư Vi không nói, nhét bánh vào tay cô ấy. Đi lấy rượu. Vương Quý Trân không nỡ ăn bánh mè trong tay. Nhìn đi nhìn lại đến mau ăn đi. Chờ mọi người quay lại thấy càng không tốt. Vương Quý Trân ngạc nhiên đến mức gần như vứt bánh mè. Phó giám đốc, tôi quay lại làm cục trưởng.
Vương Quý Chân thần sắc tràn đầy hoảng loạn. Cảm thấy mình gây rắc rối cho Hà Tư Vi, một miếng bánh mè. Cuối cùng cũng không biết có vị gì, mà bên kia Hà Tư Vi không tìm được nước, đi ra ngoài hơn nửa tiếng. Cứu một ông già, cô gái nhỏ, sao con lại ở trên núi? Ông à, con còn muốn hỏi ông, sao ông lại ở nơi hoang vắng này? Nhìn gần hơn, mắt cá chân của ông già to như nắm đấm. Cái này bị bong gân rồi, không cẩn thận thì trượt xuống sườn đồi phía trên. Hà Tư Vi nắn nắn, nói rằng không có vấn đề gì lớn. Hai tay lại rất vừa chuẩn đột nhiên dùng sức. Chỉ nghe thấy tiếng xương chân của ông già. Xương chật khớp. Giờ ổn rồi. Ông thử di chuyển lại xem. Cô gái, cô học qua y. Bố con là bác sĩ trung y. Hồi nhỏ con đã học được vài thứ ông ấy. Không tệ, có tiền đồ. Cùng Tư Vi đứng lại chỗ cũ. Tuy vẫn còn chút đau, nhưng xương đã trở lại vị trí rồi. Không có vấn đề gì, dưỡng tí là ổn rồi. Ông ơi, ông cũng hiểu y học đến hiểu. Cô gái nhỏ, sao con lại ở trên núi? Chúng tôi ở nông trại bán tử mới được xây dựng ngày hôm qua. Hôm nay con đến tìm nguồn nước. Không ngờ gặp được ông. Ông ở đây một mình. Không phải đến hái thuốc đấy chứ? Đúng, thấy trời sắp lạnh rồi. Nhặt một ít thảo dược trước khi tuyết rơi. Ở Bắc Đại Hoang này bị bệnh uống thuốc là chuyện khó. Tiếc là già rồi. Động tác không còn linh hoạt, hái không được bao nhiêu. Còn tự là mình bị thương. Ông đừng nói thế. Ở tối ông có thể một mình đi xa như vậy lại leo lên núi. Người trẻ có thể làm được cũng không nhiều. Sau khi Hà Tư Vi nhìn thấy các loại thảo mộc trong giỏ tre, nhìn không giống như hôm nay mới hái. Ông à, không phải ông ở đây mấy đêm rồi chứ? Phải, không phải may mắn. Gặp được cô bé là con. Nếu không gặp con thì sao? Ông phải làm sao? Hà Tư đã không muốn biết câu trả lời nữa rồi. Ông già bình tĩnh, cười những chuyện mình gặp phải. Nhìn đôi môi nứt nẻ của ông già, tim Hà Tư Vi như bị đánh mạnh một cái. Ông à, mau ăn bánh đi, sau đó con sẽ dìu ông về nông trại của bọn con. Vậy ông không khách sáo với con nữa. Sau đó bọn họ về nông trại. Tư Vi, cuối cùng cậu cũng đã về rồi, còn không về thì tớ sẽ đi tìm cậu. Ông này là, đây là ông Thẩm. Là của trang trại Thăng Viên. Lên núi này để hái thuốc. Bị thương ở chân, để cậu một mình nấu cơm, vất cả cho cậu rồi. Vất vả cái gì chứ, nấu ăn thì có mệt gì. Trên đường Hà Tư Vi đã biết ông già họ Thẩm. Nhiều năm trước vì một số vấn đề bị điều đến đây.